Hello and welcome to another video by Johnny. In this video, I will continue with Unit 8, Past Perfect. So basically, I will go through the exercises and you should already done these exercises, okay? You should have done this exercise already before you attempt to watch this video. Because this video is meant to be for, extra practices. I can explain the answers, why they are the way they are, and for extra practices, okay? Ở cái video này mình sẽ làm cái phần còn lại của cái bài số 8 Past Perfect trong cái cuốn sách mà English Grammar G1 hay còn gọi là từ ngữ pháp tiếng Anh G1 của mình. Thì các bạn nên làm mấy cái bài này trước khi mà các bạn xem cái video này. Tại vì cái video này giống như là chỉ để bổ sung thêm và giải thích lý do tại sao cái câu này nó lại chọn cái này chẳng hạn, hoặc là để luyện tập thêm. Okay, so let's go to 1.6. You are asked to complete the report with a past simple or past perfect simple of the verbs in brackets. Bài 1.6 các bạn được yêu cầu là hoàn thành cái tường thuật này, cái bài tường thuật này với cái dạng quá khứ đơn hoặc là quá khứ hoàn thành đơn của những cái động từ trong cái ngoặc này. So basically this is a graph. You can see a line graph here, có một cái biểu đồ đường như thế này. So this is about alcohol consumption in liters of alcohol per person from 1933 to 2013 in the UK. And you can see all the drinks are the purple one here. Beer are the green, orange color here. Wine is the red one, and the green one is spirits. Cái biểu đồ đường này nó nói về cái lượng tiêu thụ chất thuốc uống có cồn, lượng tiêu thụ cồn tức là thức uống có cồn á, ở cái xứ Liên hiệp Anh UK này, Vương quốc Anh UK này, trên một người, tính theo là hàng lít alcohol trên một người vào năm 1930 cho đến 2013. So of course this one is the past. Đương nhiên cái này nói về quá khứ rồi. Cái màu tím là tất cả các thức uống luôn nè, có cồn nè. Tất cả các thức uống có cồn nè. Cái màu cam này là beer, tức là chỉ có khoảng 3 đến 4% là chất là có cồn trong đó thôi. So beer is basically 3 to 4% alcohol and volume. Và thể tích thì là beer nó chỉ có 3 đến 4% thể tích là cồn thôi. Wine is like 11 or 12% in volume of alcohol. Rượu thì nó khoảng từ 10 đến 12% về thể tích. Nó là cồn trong đó. Spirit is basically very strong wine, so they can be up to 30 to 40% volume in alcohol. Spirit giống như là rượu mạnh ấy, nó có chứa từ 30 đến 40% thể tích là chất cồn luôn nha mọi người, rất là mạnh luôn. So basically spirits are extremely strong. Alright, let's look at this one. The chart shows the consumption in liters of alcohol per capita. Per capita mean per person. Trên đầu người á, per capita mean per head of person. Liter of alcohol per capita in the period between 1930 and 2013. The target region of the survey was the United Kingdom. Because target region is the main noun here of the target region of the survey. Nguyên cái cụm này, the target region of the survey, thì cái chữ target region, target region này nó mới là từ chính và nó số ít, cho nên chia là was. The target region is the main word here and it's in singular, so you have to choose was. And this one is in the past, of course, so you should present so this one, the target region of the survey was the United Kingdom, because they no longer no longer target United Kingdom as the region of the survey anymore. Cái chỗ này người ta không còn nhắm vào United Kingdom như là cái vùng mà khảo sát nữa, cho nên cái này có thể dùng là chữ was ở đây. Nhưng mà thực sự cái số 1 này có thể là is the United Kingdom cũng được, tại vì mình có thể nói là cái vùng khảo sát của cái bài này ấy, nó là nước Anh thôi, nó chỉ đơn thuần là nước Anh thôi chứ không cần phải là đã từng là nước Anh. You can just use was or is here, it's all possible, because you can just say simply that, okay, this target region of survey is the United Kingdom. You do not need to use past tense in this case even,
in this opening. Ở cái phần mở bài này nhiều khi mình cũng không cần phải dùng quá khứ đây nữa, chỉ là is hoặc là was cũng được nữa. Alright, but from here you see the time, right? So you need to use a lot of past tense in here. Chỗ này nó bắt đầu có 5 trong quá khứ này, các bạn phải dùng trong quá khứ từ đây hết, từ giờ cho đây là hết quá khứ luôn á, quá khứ hết luôn á. So in the year 1930, an average British person consumed just over a liter of wine and spirits each. So in the year 1930, it's a point in time. You need to use past simple tense. Trong cái năm 1930, tức là một cái điểm, một cái mốc thời gian, mình phải dùng quá khứ đơn ở đây. Trong năm 1930, một cái người Anh trung bình, họ tiêu thụ consumed chỉ có hơn là 1 lít rượu và rượu mạnh mỗi người thôi. So this one, about just over a liter of wine. However, by 2010, so by 2010, it means you count a lot of the years before 2010 and plus 2010. Cho đến năm 2010, tức là mình tính hết nguyên đống năm đằng trước 2010 cộng thêm cái năm 2010 nữa. So by 2010, you need to use had tripled past perfect tense in here. Cho nên cái số 3 này phải dùng là had tripled. Quá khứ hoàn thành đơn ở đây. Number 4, it had remained, or you can use remain largely unchanged as well. You can use that. But spirits consumption remain largely unchanged. So like I said, when you talk about a past, a lot of the time you can just use simple past. Sometimes you do not need to use past perfect tense at all. Most of the time you can just use simple past, because past is the past. Cái số 4 này á, nó có thể là theo cái kiểu đúng cái câu này luôn, mình sẽ dùng cùng cái thì luôn, đó là had remained. Nhưng mà cũng có thể là dùng chữ remained ed cũng được, tại vì quá khứ là quá khứ thôi. Người ta nói là lượng tiêu thụ thức uống rượu mạnh nó vẫn còn phần đông là không đổi. Quá khứ là quá khứ thôi, thực sự nhiều khi chỉ cần xài quá khứ đơn ở đây là được. Nhưng mà cái số 3 này bắt buộc nó là by gì đó, nó phải dùng quá khứ hoàn thành đơn nha các bạn. So number 3, because it's by 2010, you have to use past perfect in here, okay? So had tripled. Number 4 is had remained or remained. Tuy nhiên vào năm 2010, tuy nhiên cho đến năm 2010 chứ, cái con số cho rượu nó đã lên gấp 3 lần, had tripled. Nhưng mà cái sự tiêu thụ thức uống rượu mạnh nó vẫn còn giữ nguyên gần như không đổi, phần đông là không đổi. So 2010 until all the years until here. The figure for wine is the red one. Triple because here you see from 1 liter, about 1 liter up all the way to about 3.5 liter. Cái chỗ này cái wine từ cái số mà 1 chấm chưa đến 1 á, nó tiến là nó hơn gần 3.5 luôn nè. Spirit consumption is the green one. Cái màu xanh lá cây này là spirit nè. Nó vẫn còn nhìn chung là như nè. Nó không có đổi. It's like it doesn't change much, right? Alright. During the 1930s, trong những năm 1930, so basically you are talking about that period of time in the past. You need to use past tense, past simple in here. Mình chỉ nói về một cái khoảng thời gian những năm 1930, một cái khoảng thời gian trong quá khứ. Chỉ cần dùng quá khứ đơn ở đây là được rồi. So during the 1930s, there was simple, because it's singular, right? A drop, singular, a drop. So there was. Cho nên là a drop là một cái số ít, cho nên phải dùng là was. So there was a drop in the data of beer and all other drinks. Trong những năm 1930 đã có một cái sự giảm trong cái con số về bia và tất cả các thức uống khác. So you see here 1930, around 1930, mean 1930, 1931, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39. Những năm 1930, từ năm 1930 đến 1939 á, thì là cái khoảng này các bạn thấy có một cái chỗ trồi sụt xuống không? You see there's a bit of a fall here. A drop here. Có một cái sự rơi xuống nè. Về bia là cái màu cam này, màu tím là cái này. And all of the drinks, this one. The beer is one, there's a drop, you see. The figure
began. The figure began to rise. The figure began to rise for the latter. The latter. So when we mention beer and all other drinks, so beer is the previous one we mentioned, right? The previous. All other drinks is the latter. Khi mình nêu lên beer và tất cả các thức uống khác, thì cái beer nó là cái trước đó, the previous, và cái tất cả thức uống khác nó là the latter, cái sau này. So the latter here is all other drinks. Began to rise for the latter starting from 1960 onwards, and by 2005 it had doubled. 7, it had doubled, reaching 9 liters per person. Cái con số nó lúc đó nó bắt đầu nó tăng cho cái sau, tức là all other drinks, nó lên là từ từ nè. So this one is increasing slowly, you see. Starting from 1960 onwards, bắt đầu từ năm 1960 trở về sau. And by 2005 cho đến năm 2005 thì sao? Nó đã gấp đôi lên. 2005 it's actually doubled because here it's about 9 point something, right? From 4 point something to 9 it's like double. Từ 4 chấm mấy lên đến 9 là gấp đôi, còn gì nữa? 4 chấm mấy lên 9 chấm mấy nè. Lên đạt đến 9 lít một người. Besides, the data for beer throughout the whole period, because throughout the whole period is basically in the past. So you use past tense in here. Xuyên suốt cái thời kỳ đó thì mình có thể số 8 mình dùng là had fluctuated, because throughout the whole period here means like from 1960 to 2005, because it referred to this period that has been mentioned in the previous sentence. Xuyên suốt cái thời kỳ đó, tức là nó nói cái thời kỳ 1960 cho đến 2005 này trong quá khứ, cho mình số 8 mình phải dùng là quá khứ hoàn thành. So number 8, you need to talk about use past perfect in number 8, because throughout the whole period of 1960 to 2005, past perfect. So the data for beer had fluctuated throughout the whole period, but a similar trend to spirit, it showed or had shown. Number 9, you can use the same past perfect in here, or like I said before, the past. So you can use simple past in here. Số 9 mình có thể dùng y chang cái thì đối với số 8 luôn là had shown, nhưng mà quá khứ cũng là quá khứ thôi, nên có thể dùng cái chỗ này là showed cũng được. A similar trend to spirit. Bên cạnh đó, cái thông số cho cái beer nó đã biến động, fluctuate, lên xuống thất thường xuyên suốt cái thời kỳ đó, nhưng mà nó đã show ra, nó chỉ ra một cái xu hướng giống như cái spirits. So similar to the spirits, it fluctuates, right? And the data for beer just go up, down, up, down, up, down like this, fluctuate, lên xuống thất thường giống như này. Nó giống như là cái spirits nè. So similar to the spirit, you see it's up, down, up, down, up, down, up, down like this. Okay, during the 1970s, trong suốt những năm 1970, so from 1970 to 1979, từ năm 70 đến năm 79 chẳng hạn. So that is a period in time. So number 10, you use past simple. Đó là một cái khoảng thời gian như vậy trong quá khứ 1970. Thì là số 10 mình dùng là experience ed thôi. Hoặc là had experience. So number 10, had experience no change for more than 40 years. Because for more than 40 years, it basically it talk about a period in the past 40 years. How long, right? So how long something is. You should use past perfect in here. Cái này nó nói về rõ ràng là trên 40 năm là khoảng thời gian trong quá khứ nè. Mình phải dùng là past perfect, had experienced. While most category had experienced no change for more than 40 years, number 11 is there was an impressive rise, because an impressive rise is singular. So there was, số 11 là was, tại vì an impressive rise nó là số ít. There was an impressive rise in the consumption of all other drinks.
Trong những năm 1970, trong khi phần đông các hạng mục nó đã trải qua không có sự thay đổi nào trong vòng hơn 40 năm, thì đã có một cái sự gia tăng ấn tượng trong sự tiêu thụ của tất cả các thức uống khác. So 1940s, right? 1970s. So you can see from 1970s mean like this period, cái khoảng khúc này nè. So all the other ones, like it just doesn't increase that much. However, all the other drinks increase a lot. Cái chỗ này mà bạn thấy là cái chỗ này nó chỉ có cái bia lên chút xíu nè đó, còn mấy cái này nó vẫn gần như nhau, nhưng mà cái chỗ này all drink nó tăng đột biến là impressive luôn á, tăng một cách mà ấn tượng luôn á. This one is impressive, you see, from about 5.5 all the way to like 8. That's impressive. Lương tăng từ 5,5 triệu lên 8 triệu là ấn tượng rồi đấy. Like for example, the salary from 5.5 million to 8 million is actually impressive enough. Okay. Therefore, by 1980, there had been a marked difference. So number 12 is had been, because by something, you know. Cho đến năm 1980 thì là phải dùng quá khứ hoàn thành đây. Therefore, by 1980s, there had been a marked difference between all other drinks and the other figures. Vì vậy, cho đến cái năm 1980 thì đã từng có một cái sự khác biệt đáng kể, a marked difference, giữa tất cả các thức uống khác và những cái con số khác. All other drinks and the other figures. Đó, các bạn thấy rõ có một cái sự khác biệt lớn không? Nó có khoảng cách nè. See a distance, see a big difference, right? A gap, right? Between this one and the other one. Cái khoảng cách nó từ từ nó mở rộng ra nè. You see the distance, the gap is widening like this, widening. Nó bị rộng ra như vậy. Alright. Okay, let's move on to 1.7. You need to fill in the gaps with the past simple, past perfect simple, or past perfect continuous of the verbs in brackets. Bài 1.7 các bạn được yêu cầu là điền vào những cái khoảng trống với cái quá khứ đơn, quá khứ hoàn thành đơn hoặc là quá khứ hoàn thành tiếp diễn của những động từ trong cái ngoặc này. And this is, let's say, this is a speaking practice. And they ask you to describe an unusual experience that you had. Cái bài này nó giống như là một cái bài nói mà người ta yêu cầu các bạn miêu tả, describe một cái trải nghiệm, miêu tả một cái trải nghiệm lạ thường mà các bạn đã có. So unusual, it's not a negative word, it's a neutral word actually. Cái từ unusual, lạ thường, nó không phải một cái từ mà tiêu cực nha các bạn. Bất thường, abnormal, nó là một từ tiêu cực. Abnormal is actually a negative word. But unusual is a neutral word. Nó là một từ trung tính thôi, nó không có mà tiêu cực nha các bạn. Alright, you should say where you had it. Các bạn đã từng có cái trải nghiệm đó ở đâu? Who were there with you? Ai đã từng ở đó với các bạn? When it was, hồi nó diễn ra lúc nào? Why was the experience unusual? Tại sao cái trải nghiệm đó lại là thất thường, nó lại lạ thường? And how you felt about it? Và các bạn đã cảm thấy điều gì? Các bạn cảm thấy gì về điều đó? Alright, number one, a couple of years ago, một vài năm trước. So a couple of years ago is normally past simple. Phần đông nó sẽ là một vài năm về trước thì là quá khứ đơn thôi. A couple of years ago, when I was in high school, my friend and I decided, number two, when I was, my friend and I decided to do something fun and interesting. Một vài năm về trước, khi tôi đã ở trong trường cấp 2, cấp 3, bạn tôi và tôi đã quyết định làm cái gì đó mà vui vui cùng nhau, làm gì vui vui và thú vị. So number three is I had always been interested. So be and always. I had always been interested in knowing what was in the headmaster's office. So number three, it talked about a past situation. So a past situation that happened before the experience we're talking about. So you need to use past perfect simple in here.
Số 3 này nói về một cái chuyện mà nó xảy ra, một cái giai đoạn xảy ra từ trước khi cái trải nghiệm này luôn. Đó là tôi đã luôn luôn rất là hứng thú về chuyện biết điều gì đã ở trong cái phòng của cái ông hiệu trưởng. So I had always been interested. So I asked them. Số 4 chỉ là có cái đơn thôi. So I asked them if they wanted to infiltrate that place during the night and they said yes. Cho nên tôi mới hỏi mấy đứa bạn nếu mà các bạn đã muốn là xâm nhập vào cái nơi đó vào ban đêm, và họ nói có. Họ nói ok. So by night time, cho đến lúc mà ban đêm, so it means by night time, so it means that before night time and until that point in the night time. Cho đến lúc mà ban đêm, by night time tức là nó tính từ mấy cái tiếng đồng hồ trước đó cộng với lại cái lúc mà night time đó luôn. So number 6 we need to use had already given. Số 6 phải dùng quá khứ hoàn thành đơn ở đây. Tại vì cho đến cái lúc thời điểm ban đêm, tức là nó tính vài tiếng đồng hồ trước đó luôn, cộng cái night time luôn. By night time we had already given the security guards with a homemade vodka and snacks a few hours before. You see, a few hours before, một vài tiếng trước đó. So this is, you need to use past perfect tense in here. Mình phải dùng quá khứ hoàn thành đơn ở đây. Một vài tiếng trước nè. As a bribe. And so when we arrived, số 7 chỉ là arrived thôi. When we arrived, they were so drunk, or they had been so drunk that they couldn't even move. So number 8, if you want to say that they were drunk even before we arrived, we can say they had been so drunk. But we can say were so drunk, it's fine. Cái số 8, nếu mà các bạn muốn nói là trước lúc chúng tôi đến họ đã say mướt luôn rồi, say bí tỉ luôn rồi, thì trước đó thì mình có thể dùng là số 8 là they had been. Nhưng mà đơn thuần chỉ cần là they were so drunk là được rồi. So they couldn't even move. Cho đến lúc mà ban đêm, chúng tôi trước đó đã cho những cái người an ninh, mấy cái người mà bảo vệ với cái rượu vodka tự nấu ở nhà và vài cái đồ ăn vặt một vài tiếng trước đó rồi, như là một cái sự bribe, giống như là hối lộ, giống như kiểu mà bịt miệng as a bribe. Cho nên khi mà chúng tôi tới thì họ đã say bí tỉ luôn rồi, cho nên họ đã không thể nào mà không đi nổi luôn á. They couldn't even move. So the school was rather old and there weren't any security cameras. So security cameras here are plural, so you need to say there weren't. Cái chỗ này camera số nhiều nè, nó phải là weren't, số 10. So number 10 is there weren't, number 9 is was. There weren't any security cameras, so we sneaked in and turned on the flashlight that we had prepared before. Because we prepared that before, so we can turn on the flashlight now, right? At that time, right? Cái thời điểm trước đó chúng tôi chuẩn bị cái flashlight, mấy cái bóng đèn, rồi chuẩn bị cái đèn pin, thì đến lúc đó chúng tôi mới có thể có mà bật. Số 13 phải là had prepared. So number 13 is had prepared or had brought. Number 13 can be had brought as well. Số 13 có thể là had prepared hoặc là had brought. Chúng tôi, cái trường lúc đó là nó hơi bị cũ rồi, mà đã chẳng có bất kỳ cái camera an ninh gì hết luôn á. Cho nên chúng tôi mới lẻn vào, we sneaked in, và bật lên những cái đèn pin của chúng tôi mà chúng tôi đã chuẩn bị trước đó. In the darkness, we could feel our own heartbeats. Trong bóng đêm, chúng tôi có thể cảm thấy cái nhịp tim của riêng chúng tôi luôn. My friends Lisa, Louis and I. So basically, number 14 searched the corridor for 15 minutes before we finally reached the headmaster office.
Number 14, you can actually head search because here they say for 15 minutes, right? And it's something that happened before a past situation. Số 14 có thể là head search đó. Nhưng mà thực sự quá khứ là quá khứ thôi. You can use search simple. So 14 can be had searched. Moment please, I need to change this one a bit. The corridor for 15 minutes before we finally reached the headmaster's office. Bạn tôi Lisa Louis và hai bạn tôi Lisa Louis và tôi đã dò tìm cái hành lang đến 15 phút luôn trước khi chúng tôi cuối cùng mới tới được cái phòng của hiệu trưởng. But then we heard a strange sound. Số 15 chỉ là nghe thấy cái gì đó thôi. We heard a strange sound like footsteps, but they were not ours. They weren't ours or were not ours. Nhưng mà sau đó chúng tôi nghe thấy một cái tiếng động lạ giống như là tiếng chỉ bước chân vậy đó, nhưng mà chúng lại không phải của chúng tôi. We previously, so basically number 17, we can say we knew or we had known because this is something that happened before that, right? But like I said, past is the past, so you can use past simple or past perfect simple in here. Cái số 17 này trước đó thì mình có thể dùng là we had known, nhưng mà thực sự là quá khứ thôi, nó nghe tự nhiên hơn nhiều nếu chúng ta nói là we knew dùng quá khứ đơn. We knew or we had known previously that someone had died there because of a heart attack a long time ago. So we switched on all of our lights, or we switch on all of our lights and even our phone screen so it could be less scary. Chúng tôi biết trước đó là người nào đó đã chết ở đây bởi vì bị nhồi máu cơ tim, heart attack, một thời gian lâu dài về trước, cho nên chúng tôi mới bật lên tất cả các bóng đèn, cái bệ đèn của chúng tôi, và dù là cả cái màn hình điện thoại luôn, cho nên nó có thể là nó sẽ ít dễ sợ hơn. It could be less scary, ít đáng sợ hơn. To our horror, trước cái sự bàng hoàng của chúng tôi, to our horror, we saw a girl in white clothes floating around at the end of the corridor. Floating around at the end of the corridor. Với sự bàng hoàng của chúng tôi thấy một cô gái một người cô gái mặc đồ trắng bay lơ lửng, bay vòng vòng xung quanh ở cái phần cuối của cái hành lang. So number 20 is she had been crying for a while. So for a while you want to imply that this is something that happened for a long time. It's like how long, right? Cái số 20 này muốn nhấn mạnh, nó muốn hàm ý là cái chuyện này nó xảy ra lâu rồi, muốn nhấn mạnh bao lâu, cho nên phải là had been crying. She had been crying for a while, and that explained the strange noise. Cô bé ma này lúc đó đã đang khóc được một lúc rồi, và điều đó mới giải thích được cái âm thanh lạ lùng đó. All of us were so frightened. So number 21, all of us, basically all of something is plural. So that's why we have to use were. Tất cả chúng tôi, cái chữ all, cái gì đó nó đều có nghĩa là số nhiều, cho nên phải là were. All of us were so frightened that we ran straight to the exit, screaming out loud. Tất cả chúng tôi đã rất là hoảng sợ, cho nên chúng tôi mới chạy thẳng đến cái chỗ lối thoát, la rất là to. So the following day we didn't dare to venture out to that area. So we didn't dare, number 22, didn't dare, so we didn't dare to venture out to that area. Cái ngày tiếp sau đó chúng tôi đã không có dám venture out là đi tới cái vùng đó, đi lảo đảo bước tới cái vùng đó. But then when we asked a security guard about the story of the girl who died, he said that the girl
25 is hadn't died or didn't die. Like I said, this is something that happened before that story, so 25 can be hadn't died. But like I said, the past, you can simply use past tense in here, past simple in here. Cái chỗ 25 này là cái chuyện cái cô bé này chết á, nó xảy ra trước cái câu chuyện mình đang kể, cho nên mình có thể dùng hadn't died. Nhưng mà thật sự mà nói quá khứ là quá khứ thôi, mình có thể dùng died. Didn't died, nó tự nhiên hơn. It sounds more natural if you say didn't died. But he said that the girl hadn't died or didn't die of a heart attack, but she had killed herself when her boyfriend dumped her. Khi mà chúng tôi hỏi một cái người an ninh hay người bảo vệ về cái câu chuyện của cô gái mà chết á, thì ông này mới nói là cái cô gái này đã không có chết vì bệnh tim đâu, vì bị nhồi máu cơ tim đâu, mà cổ đã tự sát, đã giết bản thân cổ, tự sát khi mà bạn trai cổ bỏ rơi cổ, thì bạn trai cổ đá cổ. I felt that our experience was not only unusual but very frightening as well. Cho nên tôi mới cảm thấy rằng cái trải nghiệm của chúng tôi đã không chỉ là lạ thường mà nó cũng rất là đáng sợ nữa. Alright, so 1.8, you are asked to fill in the gaps with a verb from the box in the past simple, past perfect simple, or past perfect continuous tense. And you are asked to use each verb once. So because you have to choose between these words to put in there, so alternative answers are possible. Các bạn được yêu cầu là điền vào những khoảng trống trong 10 cái câu dưới này với một động từ từ cái hộp này ở dạng quá khứ đơn, quá khứ hoàn thành đơn, hoặc là quá khứ hoàn thành tiếp diễn. Do các bạn sử dụng trong mỗi một cái câu là một động từ đi, thì nó có thể có nhiều câu trả lời khác nhau, tại vì mình được lựa chọn mà, so we are allowed to choose. So number 1, it had been working. So he had been working as a carpenter for 10 years before he enrolled in our course. So here they want to emphasize 10 years, how long, so you need to put past perfect continuous. Câu số 1 này là nó nói về cái chuyện nhấn mạnh ảnh đó là người thợ mộc được 10 năm, bao nhiêu lâu, tức là mình phải dùng quá khứ hoàn thành tiếp diễn không? He had been working as a carpenter for 10 years before he enrolled in our course. Anh này lúc đó đã và đang làm việc như là một người thợ mộc được 10 năm rồi, trước khi mà anh tham gia vào cái khóa học của chúng tôi. Number 2, the thieves had gone. The thieves had gone by the time they got home. So of course, we want to emphasize the fact that something is already finished before another thing happened in the past. Chúng ta muốn nhấn mạnh một điều gì đó nó đã diễn ra xong rồi mới đến một cái chuyện gì đó xảy ra trong quá khứ. So the thief had gone by the time they got home. Những tên trộm nó đã đi mất tiêu rồi ở thời điểm mà họ về nhà. Number 3, the patient had died by the time the doctor arrived. So once again, it's like an action happened before another action in the past. Một hành động diễn ra trước một hành động khác trong quá khứ. Or you can say that the action the patient died happened before the action the doctor arrived. Mình phải nói là một cái hành động bệnh nhân chết nó diễn ra trước hành động bác sĩ tới. So the patient had died by the time the doctor arrived. Bệnh nhân đã chết rồi ở thời điểm mà những người bác sĩ tới. Number 4, my sister went to the supermarket. She bought. So number 4 is just bought. She bought all the ingredients she needed and then went home to cook dinner. So here we just want to say something that happened in a chronological order. So we just use past tense. Đây chỉ muốn nói về những hành động nó diễn ra theo trình tự thời gian, cái nào diễn ra trước nói trước. So went to the supermarket, she bought all the ingredients she needed, and then she went home to cook dinner. 3 hành động quá khứ, cái nào diễn ra trước nói trước. She bought all the ingredients she needed, and then she went home to cook dinner.
em gái hay chị gái tôi đi đến siêu thị, ẻm hoặc là chỉ mua tất cả những cái nguyên liệu mà chỉ cần hoặc là ẻm cần, và sau đó đi về nhà để mà nấu bữa tối. Number 5. Last year I had finished, I think. Last year I had been writing my thesis very studiously before Rosie came to live with me. So here they want to emphasize the action of writing my thesis very studiously. Cái chỗ này họ muốn nhấn mạnh cái hành động là viết cái luận văn một cách rất là chăm chỉ, muốn nhấn mạnh hành động. So I had been writing my thesis very studiously before Rosie came to live with me. Năm ngoái lúc đó tôi đã và đang viết cái luận văn rất là chăm chỉ luôn á, trước khi Rosie đến sống cùng tôi. Number 6. Bella passed her language exam last week, which was a shock to me because she had never studied at a language center before. So she had never studied at a language center before. So this action happened in the past before she passed her language exam, of course. Cái hành động mà cổ chưa bao giờ học ở một cái trung tâm Anh ngữ nó diễn ra trước cái hành động mà cổ đậu cái cuộc thi ngôn ngữ này. So she had never studied. So basically she had never studied at a language center before. Bella đậu kỳ thi ngôn ngữ của cổ vào tuần rồi, mà nó là một cú sốc đối với tôi, bởi vì cổ đã chưa bao giờ mà học ở một cái trung tâm Anh ngữ trước đó. So number 7, we had been developing a new software for 4 years. So it emphasizes how long, nó nhấn mạnh bao nhiêu lâu nè. We had been developing a new software for 4 years. So when our company announced its release, it's just a simple completed action in the past. Nó chỉ là một hành động mà đơn lẻ là hành động thông báo thôi, trong quá khứ thôi. Our company announced its release. We were all very excited to see the results. Chúng tôi lúc đó đã và đang phát triển một cái phần mềm mới được 4 năm rồi, cho nên khi công ty chúng tôi là thông báo được cái sự mà phóng ra hay là release là giống như là đưa ra sản phẩm á, thì chúng tôi đã tất cả đều rất là hào hứng để thấy được cái kết quả. Number 8. Mary looked terrible when Joe saw her last night because she had been working out. For an hour in the gym. So it emphasizes how long, nó nhấn mạnh bao nhiêu lâu nè. She had been working out for an hour in the gym. Cổ đã và đang tập gym được khoảng 1 giờ ở phòng gym á. And she hadn't showered, so hadn't taken a shower before she met him or saw him. Saw hoặc là met chỗ này. She hadn't taken a shower before she saw him. So she hadn't taken a shower. It happened before she saw him or met him. Cái hành động mà cô đã chưa có đi tắm trước khi mà cô gặp ảnh là nó diễn ra trước, cho nên phải dùng quá khứ hoàn thành đơn ở đây. So you have to use past perfect tense in here because the action that she hadn't taken a shower happened before she met him or saw him. Mary nhìn tệ lắm khi mà Joe thấy cổ tối qua, bởi vì cổ lúc đó đã và đang cổ đã và đang tập thể dục thể thao 1 giờ đồng hồ ở phòng gym, và cổ đã chưa có tắm rửa gì hết trước khi mà cổ gặp ảnh. Number 9. By the time I got or arrived to the meeting, và cái thời điểm mà tôi tới cái buổi họp, they had already discussed the important issues and had decided and had made all of the decisions without me. Because these actions happened before I arrived, right? Tất cả hành động thứ hai, thứ ba này nó diễn ra trước hành động tôi tới. So ở thời điểm mà tôi tới cái buổi họp, họ đã thảo luận những vấn đề quan trọng và đã quyết định tất cả những cái quyết định đó mà không có tôi. Number 10. We went on a world tour 5 years ago.
First, we so a lot of words. First, we stayed or we stopped in Paris for a few days. Đầu tiên chúng tôi đến chúng tôi đã đi một cái tour khắp thế giới 5 năm về trước. Đầu tiên chúng tôi ở stayed or we stopped, hoặc chúng tôi dừng lại ở Paris trong một vài ngày. We stopped or stayed in Paris for a few days. Then we visited Madrid, Lisbon, Rome and then Budapest. Sau đó chúng tôi viếng thăm mấy thành phố này. We had been to Budapest before, but the city was so charming that we decided to go back again. That we decided or we had decided to go back again. So before, we had been to Budapest before this one happened, before everything else. So you have to use past perfect simple here. Cái hành động mà họ đã từng đến Budapest trước đó nó diễn ra trước tất cả hành động khác, nó phải dùng past perfect simple không? We had been to Budapest before, but the city was so charming that we decided or we had decided to go back again. Because the action to decide must happen before they go back there, right? Cái hành động mà họ quyết định nó phải diễn ra trước cái hành động mà họ đi tới đó. Nhưng mà thực sự cái này quá khứ đơn cũng được. So here you can put past simple, no problem at all. We decided or we had decided to go back again. Chúng tôi đã từng đến Budapest trước đó, nhưng mà cái thành phố này nó quyến rũ quá, rằng chúng tôi đã quyết định là quay lại lần nữa. Alright, now let's come to the test practice part. So we have 1.9 here, which is a reading passage. So this reading passage, this reading exercise, it's about dentistry, and so you just have to read the history of dentistry, and then you try to answer the questions 1.9 here, and then question 1.10. It's also about the reading passage as well. Cái bài 1.9, 1.10 này nó liên quan đến cái đoạn passage nói về lịch sử của ngành nha khoa này, và các bạn phải đọc và làm bài thôi. So here, I'll just basically read out loud and explain to you the meaning into Vietnamese, and then I will explain the answer as well. Mình sẽ đọc to đọc rõ luyện phát âm cho các bạn luyện phát âm, và mình sẽ giải thích ý nghĩa ở tiếng Việt các bạn, và mình cũng sẽ giải thích ra cái câu trả lời luôn. Okay, the history of dentistry, lịch sử của ngành nha khoa. So the history of dentistry is almost as ancient as the history of humanity and civilization, with the earliest findings dating from 7,000 BC to 5,500 BC or 5,500 BC. 5,500 cũng được. 5,500 BC. Skeletal remains from Pakistan dated to that time show evidence of teeth having been drilled with flint tools to remove decay, a method found to be surprisingly effective. Dentistry is thought to have been the first specialization in medicine in the times that the medical profession hadn't separated from a pharmaceutical one. The modern movement of evidence-based dentistry calls for the use of high-quality scientific evidence to guide decision making. Cái lịch sử của ngành nha khoa nó gần như nó cổ xưa, cổ đại đến cái mức như là lịch sử của loài người luôn rồi. Và những nền văn hóa với những cái kết quả được tìm thấy mới nhất, nó có niên đại từ cái năm 7.000 trước công nguyên đến năm 5.500 trước công nguyên lận. Skeletal remains, so this is a noun, đây là danh từ của nó. Remain, những cái còn sót lại. Những cái còn sót lại xương sẩu hay là các bộ xương còn sót lại từ Pakistan á, nó có niên đại đến cái thời đó. Nó đưa ra một số cái bằng chứng, về răng, những cái răng đã được khoan thủng với những cái công cụ làm bằng đá lửa flint, để mà nó loại bỏ cái chỗ bị sâu răng decay, bị thối rữa, bị sâu răng á.
một cái phương pháp được thấy được là một cái phương pháp được thấy là nó hiệu quả một cách đáng ngạc nhiên luôn á. Ngành nha khoa thì được người ta nghĩ là đã là cái chuyên ngành biệt hóa chuyên ngành đầu tiên ở trong y khoa. Ở cái thời mà cái ngành về y học á, nó đã chưa có tách biệt ra từ cái ngành mà liên quan đến dược, liên quan đến thuốc thang á, pharmaceutical là dược khoa, hay là cái ngành dược ấy, nó vẫn chưa có tách ra khỏi ngành y nữa cái thời đó. The modern movement, cái sự mà di chuyển, cái sự mà những cái tiến triển hiện đại, thời hiện đại về cái ngành nha khoa mà được dựa vào những cái bằng chứng khoa học á, nó đã kêu gọi cái sự sử dụng của những cái chứng cứ khoa học mà nó có chất lượng cao để nó hướng cái sự mà quyết định. Tức là làm sao? Bây giờ là cái ngành khoa học mới, cái ngành dentistry mới sau này bắt buộc phải dùng máy móc các thứ để mà nó hướng cái sự mà quyết định là sẽ chữa trị cách nào. So it means that the modern movement of dentistry, basically they have to use high quality equipment and evidence, so to treat the proper diseases, to treat the proper problems with his teeth, to guide decision making. B. The incidents. So incidents means the occurrence, incidents, the cases, những trường hợp, những lần xuất hiện. The incidents of tooth decay were low in pre-agricultural societies, but the eventual appearance of farming throughout society about 10,000 years ago correlated with an increase, danh từ, listen now, with an increase in tooth decay or cavities. An infected tooth, which was found in Italy, was partially cleaned with flint tools and is estimated to be between 13,820 and 14,160 years old. It represents the oldest known form of dentistry, although a 2017 study suggests that 130,000 years ago, the Neanderthals already used basic dentistry tools. The Indus Valley has produced evidence of dentistry being practiced as far back as 7000 BC, during the Stone Age. Stone, O-N nha, không có on vậy đó. Stone, the stone, không phải là stone nha. Stone, O-N, stone. During the Stone Age, during the Stone Age. Stone Age. Những cái lần xuất hiện, những cái trường hợp mà bị sâu răng á, nó đã rất là thấp ở những cái xã hội mà trước khi có nông nghiệp. Nhưng mà cái sự xuất hiện cuối cùng, xuất hiện của chuyện làm nông á, xuyên suốt cái xã hội khoảng 10.000 năm về trước, nó đã có một cái sự xuất hiện tương quan với một cái sự gia tăng về bị sâu răng, hay còn gọi là cavities, những cái lỗ, cái khoang trong răng đó. An infected tooth, một chiếc răng mà nó bị nhiễm khuẩn, một cái chiếc răng mà nó bị nhiễm bệnh, nhiễm khuẩn, đã được tìm thấy ở nước Ý. Nó đã được rửa sạch, giống như làm sạch một phần với những cái công cụ bằng đá lửa, và nó được ước tính là khoảng có độ tuổi là khoảng 13.820 cho đến 14.160 năm tuổi. Nó đại diện cho cái loại hình cổ nhất của ngành nha khoa. Mặc dù một cái nghiên cứu vào năm 2017 nó đã chỉ ra rằng 130.000 năm về trước, những người Neanderthals thì đã sử dụng những cái công cụ nha khoa cơ bản rồi. Lúc đó họ đã sử dụng những công cụ cơ bản này rồi. Cái thung lũng Indus nó đã sản sinh ra những cái chứng cứ về cái ngành nha khoa được thực hành từ cái thời mà cổ đến mức mà xa đến mức như là năm 7.000 trước công nguyên rồi, trong cái thời kỳ đồ đá, during the Stone Age. Okay, C.
The Neolithic site of the southern part of Pakistan indicates that the treatment involved curing tooth-related issues with bow drills, manned perhaps by skilled bead crafters. The reconstruction of this ancient form of dentistry showed that the methods used were reliable and effective. The earliest dental filling, made of beeswax, was found in Slovenia and dates to 6,500 years ago, or we can say 6,500 years ago. 6,500 hay là 6,500 đều được nha. Dentistry was also practiced in prehistoric Malta, as evidenced by a skull which had an abscess lanced from the root of a tooth dating back to around 2,500 BC or 2,500 BC. 2,500 cũng được. Những cái vị trí vùng Neolithic ở cái phần phía nam của Pakistan đó, nó đã chỉ ra rằng cái sự mà điều trị thì nó bao gồm cái chuyện là chữa những cái vấn đề liên quan đến răng với những cái khoan mà nó nhìn như là cái nỏ của, nhìn như là cái cung tên vậy đó. Cái khoan mà nhìn nó giống như cái cung tên vậy đó, được man ở đây là được sử dụng bởi người như thế nào? Những người như thế nào? Có lẽ là những cái người mà đầy kỹ năng, những cái người mà tạo ra mấy cái beads, rồi mấy cái hạt giống như tràng hạt vậy đó. The reconstruction of this ancient form of dentistry, cái sự mà tái tạo, xây dựng lại của cái loại hình nha khoa cổ đại này, nó đã chỉ ra rằng những phương pháp này được sử dụng nó đã là đáng tin cậy, reliable, và nó hiệu quả nữa cơ. Dental filling, trám răng, cái sự mà trám răng mà sớm nhất có thể được làm bởi những cái xác ong đó, được tìm thấy ở cái vùng Slovenia và nó có niên đại cỡ 6.500 năm về trước. Ngành nha cũng được thực hiện ở cái vùng Malta mà thời tiền sử, như được minh chứng bởi một cái xương sọ mà nó đã có một cái vết áp xe, tiếng Việt mình gọi là áp xe, thực tiếng Anh là abscess. Vết áp xe là cái vết mà giống như bị nhiễm trùng, bị tụ máu nhiễm trùng vậy đó. Vết áp xe mà nó được cắt ra từ cái gốc rễ của một cái răng, tức là cái tủy răng á. Vết áp xe này nó lấy ra, được cắt ra từ cái tủy răng. Và cái này nó có niên đại là khoảng 2.500 trước công nguyên. Okay, an ancient Sumerian text describes a tooth worm as the main cause of dental cavities. Proof of this belief has also been found in ancient China, India, Japan, and Egypt. The legend of the worm is also found in the Homeric hymns, and as late as the 14th century AD, the surgeon Guy de Chauliac, I think it's a French word, tiếng Pháp, Guy de Chauliac, still promoted the belief that worms cause tooth decay. Ancient Greek scholars Hippocrates and Aristotle wrote about dentistry, including how teeth erode. Treating decayed teeth and gum diseases, extracting teeth with forceps, and using wires to keep loose teeth and fractured jaws in place. Some say the first use of dental equipment or bridges
comes from the Etruscans from as early as 700 BC. Một cái đoạn text, một cái đoạn viết của người Sumerian cổ đại, nó đã miêu tả cái con sâu ở trong răng như là cái nguyên do chính của những cái hố hay là những cái sâu răng đó, dental cavities. Bằng chứng của cái sự tin tưởng này cũng đã được tìm thấy ở Trung Quốc cổ đại nè, Ấn Độ cổ đại, Nhật Bản cổ đại và Ai Cập cổ đại nữa. The legend, cái huyền thoại về cái con sâu này nè, cái huyền thoại về con sâu này cũng được tìm thấy ở những cái hymn, nó là những cái giống như là câu về, những cái dân gian, những câu hát dân gian á, ở Homeric. Và nó đến cái mức mà nó trễ đến mức như là vào thế kỷ thứ 14, 14 luôn á. Trễ đến mức như là thế kỷ thứ 14 sau công nguyên thì cái người bác sĩ giải phẫu tên là Guy de Chauliac cũng đã củng cố ủng hộ cho cái lòng tin rằng những con sâu thực sự là nó gây ra cái vụ sâu răng, tooth decay. Ancient Greek scholars, những cái nhà triết gia cổ đại của Hy Lạp tên là Hippocrates và Aristotle cũng viết về cái ngành nha khoa, bao gồm là những cái răng nó bị erode, nó bị hao mòn, bào mòn như thế nào, hay là cái chuyện điều trị những cái răng mà nó bị decay, là nó bị sâu, những cái răng mà nó bị hủy hoại, và những bệnh liên quan đến là nướu hay là lợi, nướu răng hay lợi răng là một thôi, hoặc là cái chuyện nhổ ra, extracting là lấy ra, nhổ ra những cái răng với những cái kẹp, và sử dụng những cái wires là sử dụng những cái dây để mà giữ những cái răng mà nó bị lung lay, loose teeth, và những cái hàm mà nó bị tổn thương, bị vụn ra, nó nằm ở một chỗ. Một số người nói rằng cái sự sử dụng đầu tiên của những thiết bị mà nha khoa, hoặc là những cái cầu nha khoa, nó đến từ cái Etruscans, từ cái lúc sớm như là năm 700 trước công nguyên lận. In ancient Egypt, Hesi-Ra was the first named dentist, or dentist actually mean greatest of the teeth. The Egyptians bound replacement teeth together with gold wire. Roman medical writer Cornelius Celsus wrote extensively of oral diseases, as well as dental treatments such as narcotic drug containing emollients and astringents. The earliest dental amalgams, or amalgam actually is teeth filling, were first documented in a Tang dynasty. In the Tang dynasty medical text written by the Chinese physician Su Kung in 659, which appeared in Germany in 1528. Okay, Tang dynasty, I need to check this word for a while. Just a moment, please. I need to check what this Tang dynasty means. Moment. So Tang dynasty or Tang Empire, maybe it's better if I use Google Translate for this, because a lot of the words I don't know in Vietnamese. Nhà Đường, yeah, thời kỳ nhà Đường, Tang dynasty. Okay, in ancient Egypt, ở cái Hy Lạp cổ đại, người tên là Hesi-Ra đã là cái người đầu tiên được đặt cái tên là dentist. Cái chữ dentist có nghĩa là điều tuyệt diệu, điều lớn nhất, điều tuyệt diệu nhất của răng. Những người Ai Cập này đã bound, là bound, đã kết dính những cái răng thay thế này đã kết dính những cái răng mà để đi thay thế này lại với những cái dây làm bằng vàng, tức là bây giờ răng này răng giả, replacement teeth. These actually are fake teeth, they are not real.
những cái răng giả, nối mấy răng giả này lại cùng nhau với lại những cái dây làm bằng vàng. Cái người viết về y khoa ở thời Roman, ở thời La Mã, tên là Cornelius Celsus. Người này đã viết một cách rất là nhiều về những cái bệnh liên quan đến răng miệng, cũng như là những cái sự điều trị về nha khoa. Ví dụ như là emollients, là những cái dung dịch mà nó chứa thuốc gây nghiện, như hay narcotic, những cái dung dịch dung môi mà nó chứa những cái thuốc gây nghiện, và astringents là những cái thuốc mà nó gây ra cái sự mà co thắt á. The earliest dental amalgams, amalgam nó còn gọi là trám răng, cái phương pháp amalgam trám răng cổ đại á. Những cái phương pháp trám răng mà những phương pháp trám răng mà cổ xưa nhất, earliest, đã được ghi lại đầu tiên vào thời nhà Đường. Trong những cái medical text, là trong những cái tài liệu về y khoa được viết bởi cái người là bác sĩ người Trung Quốc tên là Cu Sung. Hồi xưa ta gọi là bác sĩ, nó gọi cái gì ta? I don't know how it's called. Vào năm 659 mà nó xuất hiện ở nước Đức vào năm 1528. Tức là cái đoạn medical text này nó được viết năm 658 mà cuối cùng nó lưu lạc đâu đó mãi đến năm 1528 nó mới được tìm thấy ở Đức. So it means that this medical text was written in 659 and it takes all the ways until 1528 for it to be found in Germany. Okay, and then F. Throughout history, dental extractions have been used to treat a variety of ailments. During the Middle Ages and throughout the 19th century, dentistry was not a profession in itself, and often dental procedures were performed by barbers or hairdressers or general physicians. So barbers are for men, hairdressers are for women mostly. Cái chữ barber dành cho hớt tóc nam, hairdresser cho hớt tóc nữ. Or general physicians. Physician là basically doctors, medical doctors. Physician là bác sĩ á, hay gọi là bác sĩ y khoa, medical doctor. Barbers usually limited their practice to extracting teeth, which reduced pain and associated persistent tooth infection. Equipment used for dental extractions date back several centuries. In the 14th century, Guy de Chauliac most probably invented the dental pelican, which resembling a pelican's beak, which had been used to perform dental extractions up until the late 18th century. The pelican was replaced by the dental key, which in turn was replaced by modern forceps in the 19th century. Xuyên suốt trong lịch sử, những cái sự mà dental extraction là sự nhổ răng á, những cái sự nhổ răng, những cái vụ nhổ răng đã được sử dụng, những cái chuyện nhổ răng đã được sử dụng để mà điều trị một cái sự đa dạng những cái bệnh. Xuyên suốt trong cái thời kỳ Trung Cổ và xuyên suốt đến cái thế kỷ 19 luôn, thì ngành nha khoa đã không phải là một cái nghề, bản thân nó không phải là một cái nghề và thường là những cái kỹ thuật mà liên quan đến răng miệng á, nha khoa đã được thực hiện bởi những cái người là hớt tóc nam, hớt tóc nữ, hoặc là những bác sĩ đa khoa, những bác sĩ chung, general physicians. Những người hớt tóc nam á, thường là họ giới hạn cái sự thực hiện của họ đến cái chuyện là nhổ răng thôi, mà nó làm giảm thiểu cơn đau và những cái sự mà viêm nhiễm răng nó cứ liên tục nó diễn ra một cách mà giống như nó âm ỉ, mà nó liên quan vậy đó. Nói chung là không nhổ răng ra thì nó đau hoài và nó cứ bị âm ỉ bị viêm nhiễm hoài luôn, cứ liên tục persistent, nó cứ bền bỉ, nó cứ diễn ra liên tục vậy đó, không có ngừng.
những cái thiết bị được sử dụng cho sự nhổ răng á, nó đã có cái niên đại nó quay lại nhiều thế kỷ trước, nhiều thế kỷ. Vào thế kỷ thứ 14, cái ông Guy de Chauliac, most probably, chắc là kiểu gì thì ông cũng đã là cái người đã phát minh ra cái dental pelican. Okay, I need to check the word pelican. Con bồ nông. Nó giống như cái mỏ con bồ nông đó. Resembling a pelican's beak. Cái công cụ nó nhìn nó giống như cái mỏ con chim bồ nông đó. Mà được sử dụng để mà thực hiện những cái sự nhổ răng mãi cho đến cuối thế kỷ 18. Cái pelican, cái thiết bị pelican này nó được thay thế bởi cái dental key, cái chìa khóa nha khoa, mà theo lượt thì nó cũng đã, cái chìa khóa này nó cũng đã được thay thế bởi cái forceps, giống như là cái kìm nhổ răng này đó, hiện đại ở vào thế kỷ 19. Alright, so you need to answer this question now. Và phải trả lời câu hỏi này. Which heading is appropriate for each paragraph A to F? So heading questions, they ask for what? They ask for the general idea of the paragraph. They do not ask for single little details you can find, okay? They ask for the whole idea, what is the main idea of the paragraph. Mấy bạn để ý là mấy cái câu mà nó hỏi là heading là cái tiêu đề của đoạn nào phù hợp nhất cho từng đoạn, thì nó sẽ hỏi cái gì? Nó hỏi cái ý chính của từng đoạn. Phần đông cái đoạn nó nói về cái gì, chứ không phải là từng cái ý nhỏ xíu xinh xinh mà các bạn tìm thấy được nha. So number one is how teeth were extracted and who had been responsible for pulling out teeth. Làm thế nào răng đã được nhổ ra? Làm thế nào những chiếc răng đã được nhổ ra, và ai đã chịu trách nhiệm cho chuyện kéo những cái răng đó ra? So basically, number one is paragraph F. You can see here, it talk about profession of hairdressers, general physician and barbers who pull out teeth, and their equipment you can see here. And the equipment for extracting teeth, and they do what they do. They extract teeth to reduce pain and associate persistent tooth infection. And all of these one are basically the tools they use, right? Đó, cái đoạn F này nó nói về ai chịu trách nhiệm là kéo răng ra, chính là những cái barbers, những người mà hớt tóc nam, hớt tóc nữ và bác sĩ chung nè. Và công cụ của nó nè, là nó nói là làm thế nào những cái răng nó được kéo ra, thì nó nói về những công cụ dùng để kéo răng ra nè. So how the teeth were extracted, they describe the tools to pull them out, right? Okay, so mainly this part is about that. Phần đông là cái đoạn này, đoạn F nói về điều đó. So 1F. Number 2, tooth decay and its connection to the development of agriculture. Cái sự sau răng và cái liên hệ của nó với sự phát triển của nông nghiệp. So this one is paragraph B. Because if you look at this one, B, they talk about the appearance of farming, which is agriculture, and increase in the number of tooth decay. And you can see that the dates where they can find their incidence of tooth decay, they actually coincide somehow with the appearance of farming or agriculture. Cái đoạn này nó nói về cái chuyện mà sự xuất hiện của nông nghiệp á, nó liên quan chặt chẽ, liên quan đến một cái sự gia tăng về sau răng, và sau đó nó đưa ra một số cái bằng chứng để nó thể hiện cái sự liên quan đó. So you can see that tooth decay and its connection to the development of agriculture is paragraph B, đoạn B. Number 3, historical dates of dentistry starting from the oldest date to the modern time. Những cái ngày tháng lịch sử của ngành nha khoa bắt đầu từ những cái thời khắc mà cổ nhất đến cái thời hiện đại. So it's paragraph A. You can see that 7,000 BC to 55,000 BC.
And so basically that is the earliest findings. Đó là cái ngày tháng mà cổ xưa nhất nè. And then modern developments right now. And dentistry is thought to have been a first specialization in medicine at time that medical profession hadn't separated from a pharmaceutical one. Nó nói về cái thời mà lúc mà hai cái bên y và bên dược vẫn chưa có còn tách ra nè. This is a time when medicine and pharmacy has not separated yet. This is another date. And this is the modern time. Cái khúc này là cái thời mà y dược chưa tách ra nhau nè. Cái khúc này là modern time, thời hiện đại nè. Khúc này là cái thời cổ nhất nè. This is the oldest time of that. So mainly this one it's about the historical dates of dentistry, starting from the oldest date to the modern time. Cho nên câu số 3 này là những cái ngày tháng lịch sử của ngành nha, bắt đầu từ cái ngày tháng, cái thời gian cổ nhất đến cái thời hiện đại. So 3A. Number 4. Different techniques dentists had used in the past for replacing teeth and teeth fillings. Những cái kỹ thuật khác nhau mà những người nha sĩ đã sử dụng trong quá khứ để mà thay thế răng và trám răng. So it's E. So you can see that here, Egyptian bound replacement teeth together with gold wire. That's one technique. Đó. And then using narcotic drug containing emollients and astringents. And then teeth filling by the Chinese. Đó, nó nói về cái đoạn E này, nó nói về 3 cái kỹ thuật. So paragraph E talk about 3 techniques. First is this one, second is with what drugs, and finally is of teeth filling. 3 kỹ thuật. Thứ nhất đó là gắn những cái răng giả này, răng thay thế này cùng lại với nhau với cái dây bằng vàng. Thứ nhì là sử dụng những cái dung dịch mà nó chứa chất gây nghiện hoặc là dung dịch astringents. Thứ ba đó là cái chám răng trong thời Trung Quốc nè. So these are different techniques dentists use in the past for replacing teeth and teeth fillings. So 4E, 4E. Number 5. Artifacts from many regions of the world reveal methods of effective treatment of teeth-related issues. Những cái di vật từ nhiều vùng trên thế giới nó đã vén màn ra những cái phương pháp mà điều trị hiệu quả của những vấn đề liên quan đến răng miệng. Di vật của nhiều vùng trên thế giới nó thể hiện ra nó vén màn ra những cái phương pháp mà điều trị hiệu quả của những vấn đề liên quan đến răng miệng. So number 5 is C, because you can see, let's look at the word remnants first. Okay, artifacts are the thing that people in the past left. Những cái di vật còn sót lại. So earliest dental filling found in Slovenia, prehistoric mouth within the skull. And then bow drill made by skilled bead crafter in Pakistan. So these 3 places, 3 cái nơi nè, 3 cái di vật còn sót lại từ 3 cái chỗ này nè. Đó, Slovenia, Pakistan với lại Malta nè. Nó thể hiện gì? 3 cái di vật đó nó thể hiện ra những cái phương pháp mà điều trị hiệu quả của những vấn đề liên quan đến răng miệng. So how do you know that it's effective methods? Because here, the reconstruction of this ancient form of dentistry showed that the methods used were reliable and effective. So it means that they reveal method of effective treatment of teeth-related issues. So 5, it's C. Đoạn C nó có cái vùng nó nói về cái vụ mà điều trị hiệu quả nhiều vấn đề đó. Và những cái di vật từ vùng Slovenia, vùng Pakistan và cái vùng mà Malta cổ đại nè, nó để lại cái gì nè. Number 6. Past beliefs about the causes and the treatments of decaying teeth. Những cái lòng tin, những cái sự tin tưởng, lòng tin trong quá khứ về cái nguyên do và cái sự mà điều trị của những cái răng bị sâu.
So number 6, it's D. You can see that they talk about the tooth worm as the cause, right? Cái khúc này nó nói về cái chuyện mà con sâu, cái huyền thoại về con sâu gây ra sâu răng đó. And how teeth erode, treating decayed teeth, and then the treatment is basically treating decaying teeth and gum diseases, extracting teeth with forceps and using wire to keep loose teeth and fractured jaws in place, and then use dental equipment or bridges. Đó là những cái cách điều trị bệnh về răng miệng á. These are the treatments. The causes, it's basically the tooth worm, the belief about the tooth worm, you know. Cái phần đầu tiên nó nói về cái con sâu mà gây ra sâu răng á, là cái nguyên do, còn cái điều trị là cái phần đằng sau còn lại. Alright, so let's come to 1.10. In which paragraph, A to J, can you find the following information? So here, they ask you for the little details that you can find throughout the paragraph. And you have to find which paragraph you can find the following information. Cái 1.10 nó yêu cầu là trong cái đoạn nào, từ đoạn A đến đoạn J, các bạn sẽ tìm thấy được những thông tin này. Tức là người ta sẽ hỏi những cái thông tin nhỏ xíu xinh, những cái mẫu thông tin nhỏ nào đó mà bạn tìm thấy được ở đoạn nào. Bạn phải đi vào đoạn nào đó. You have to write the paragraph, you can find the information here. So number 1, the people back then believed that worms were the cause of the decaying teeth. Những cái người hồi đó tin rằng những con sâu đã là cái nguyên do của những cái răng bị sâu. Of course, this number 1, the answer is paragraph D. Đương nhiên đoạn D có cái vụ này rồi. So you can see an ancient Sumerian text described a tooth worm as the main cause of dental cavities. And proof of this belief has also been found in ancient China, India, Japan, and Egypt. And then, okay, so proof of this belief has also been found in ancient China, India, and Japan, and Egypt. So it means people back then, they believed that the worm is the main cause of the decaying of teeth. Đoạn D đương nhiên rồi, nó là cái chỗ duy nhất nó nói về cái nguồn gốc của cái vụ mà bị sâu răng này là do con sâu rồi đó. So D is the only paragraph possible for number 1. Number 2, a wire made of a precious metal bound replacement teeth. Một cái dây được làm ra bởi một cái kim loại quý hiếm, một cái kim loại quý, nó bám, nó dính lại, kết dính lại những cái răng thay thế. So number 2, the answer is paragraph E. So you can see here, the Egyptians bound replacement teeth together with a gold wire. Of course, gold is a precious metal. Cái chỗ này, cái vàng đương nhiên là kim loại quý nè. Đó, và họ đã kết dính những cái răng thay thế này với lại cái dây làm bằng vàng nè. So number 2, it's paragraph E. Number 3, findings suggest that the people from the Stone Age practiced dentistry. Những cái kết quả tìm thấy nó đã chỉ ra rằng những cái người từ cái thời kỳ đồ đá đã thực hiện cái nha khoa rồi. So number 3, answer can be found in paragraph B, because look at B here. Stone Age. See, the Indus Valley has produced evidence of dentistry being practiced as far back as 7000 BC during the Stone Age. Đó, cái thung lũng này đã sản sinh ra những cái chứng cứ về ngành nha khoa được thực hiện xa đến cái mức như năm 7.000 trước công nguyên trong thời kỳ đồ đá nè. So here it's 3. Tức là những cái nghiên cứu, những cái kết quả này chỉ ra rằng những người từ thời kỳ đồ đá cũng thực hành ngành nha khoa nữa. So it means that findings suggest people from the Stone Age practice dentistry as well. So 3B, 3B. Number 4, the first documented incident of teeth filling in the East. Cái trường hợp mà trám răng đầu tiên được ghi lại ở phương Đông. So the answer is paragraph E. You can see here, the earliest dental amalgam or teeth filling were first documented in a Tang Dynasty medical text, written by a Chinese physician Shu Kung in 659.
So this is the first time that incident of TTK was documented in the East. China is of course in the East. Đương nhiên là cái lần đầu tiên mà cái chám răng được ghi lại, tức là cái trường hợp mà chám răng đầu tiên được ghi lại nằm ở phương Đông. China chính là phương Đông đúng không đâu. So number 4 is E. Number 5, the use of beeswax in dentistry. Sự sử dụng của cái gọi là sáp ong, sự sử dụng của sáp ong ở cái sáp ong ở ngành nha khoa. So number 5 it's paragraph C, because here you see the earliest dental fillings made of beeswax was found in Slovenia and dates to 6,500 years ago. Đó, cái lần trám răng đầu tiên được làm bằng cái sáp ong là được tìm thấy ở Slovenia và nó có niên đại là 6.500 năm về trước nè. So this is the use of beeswax in dentistry. Yeah. Sự sử dụng của sáp ong trong nha khoa. So 5C. Number 6. Number 6. An effective method of using stone to remove decay. Một cái phương pháp hiệu quả của chuyện sử dụng những cái hòn đá, sử dụng đá để mà loại bỏ những cái chỗ bị sâu ra. So paragraph A here. Skeletal remains from Pakistan dated to that time show evidence of teeth having been drilled with flint tools to remove decay. A flint is a kind of stone. Cái hòn đá lửa đương nhiên là một loại stone, một loại đá rồi. Flint tool to remove decay. A method found to be surprisingly effective. So of course, this is an effective method of using a stone to remove decay. Dùng đá lửa để loại bỏ cái chỗ bị sâu, tức là một cái phương pháp này nó hiệu quả để sử dụng hòn đá để nó loại bỏ cái chỗ sâu răng. Number 6A. Number 7. The pulling of teeth to cure diseases. Cái sự kéo cái răng ra để mà rút răng ra để mà chữa những cái bệnh. 7 is paragraph F. You can say dental extraction have been used to treat a variety of ailments throughout history. So it means that dental extraction means the pulling of teeth, and used to treat a variety of ailments mean to cure diseases. Cái sự nhổ răng tức là cái sự kéo răng ra để chữa bệnh, tức là chữa một cái loại hình đa dạng những cái bệnh tật. So number 7 is F, dạng F là số 7. Number 8. A man-made device that resembles a natural structure to help remove teeth. Một cái công cụ được làm ra bởi con người mà nó nhìn giống một cái cấu trúc trong tự nhiên để nó giúp loại bỏ ra những cái răng. So number 8 it's paragraph F again. It talks about a pelican. The dental pelican. Nó nói về cái pelican, nó nhìn giống cái mỏ của cái con bồ nông á. The pelican is basically resemble a natural structure. Đương nhiên cái pelican nó nhìn giống một cấu trúc tự nhiên, đó chính là cái mỏ của cái con bồ nông. The natural structure here is resembling a pelican's beak, which is natural. Cái này là tự nhiên nè. To help remove teeth. To perform dental extraction means to help remove teeth. Để thực hiện những cái vụ nhổ răng, tức là nó giúp rút răng ra, lấy răng ra. So a man-made device, of course, because it was invented probably by Guy de Chauliac, which is a man, human. So it's a man-made device. Cái thiết bị này chắc là kiểu gì cũng được phát minh ra bởi ông Guy de Chauliac, tức là nó là công cụ được làm ra với con người. Nữa. Nó giống cấu trúc tự nhiên là cái mỏ của bồ công nè, và cái mỏ cái con chim đó, và giúp nhổ răng tức là remove teeth. So number 8 is F. Number 9. The people had been promoting the idea for ages that a small parasitic creature was the cause for tooth pain. Con người ta đã và đang ủng hộ cái ý tưởng, một cái ý tưởng cho hàng nhiều thập kỷ, cho nhiều thời rồi, cho nhiều đời rồi, rằng một cái con sinh vật mà ký sinh nhỏ đã là cái nguyên do cho cái sự cơn đau về răng, cơn đau răng. Con người ta đã ủng hộ cái ý tưởng này cho nhiều thời đại rồi.
rằng một cái con vật ký sinh nhỏ đã là nguyên do cho sự đau răng. So number 9 is paragraph D, of course, because they talk about the tooth worm. This is a worm is a small parasitic creature, yeah. Con sâu đương nhiên nó là một cái con ký sinh nhỏ rồi. And they still promoted the belief that worms cause tooth decay. Nhiều thời nó vẫn cứ ủng hộ cái lòng tin rằng những con sâu đó, nó gây ra cái sâu răng. So number 9 is D. Số 9 là đoạn D. Number 10. The use of medicines in treating diseases of the mouth. Sự sử dụng của những cái thuốc trong chuyện điều trị. Medicine here mean drugs, mean medicine, medication, drugs. Cái chữ medicine có S ở đây số nhiều chứng tỏ nó là thuốc thang, thuốc, chứ không phải ngành y nha mọi người. The use of medicines in treating diseases of the mouth. Sự sử dụng của những cái thuốc trong chuyện điều trị những bệnh của cái miệng, những bệnh đường miệng. So number 10 is E. So the drugs they were talking about is narcotic drugs containing emollients and astringents in dental treatment and oral diseases. Đó, chữa những bệnh về răng miệng cũng như là sự điều trị về răng. Dùng những thuốc như là mấy cái emollient, những cái dung dịch mà chứa thuốc mà gây nghiện, và astringents nè. So these are the use of medicine for treating diseases of the mouth. So 10 is E, 10E. 11. Dentistry had not been recognized as a trade on its own, and people who cut hair could do simple dental procedures. Ngành nha khoa đã không được nhìn nhận như là một cái trade, là một cái mậu dịch hay là một cái ngành. Trong bản thân nó, cái ngành nha khoa đã không được nhìn nhận như một cái ngành. Và những người mà cắt tóc á, có thể làm những cái thủ thuật về nha khoa đơn giản. So number 11, it's F, of course, they talk about hairdresser and barbers. Barbers usually limited their practice to extracting teeth. So this one is the people who cut hair, barbers and hairdressers. Simple dental procedures means to extract teeth. And of course, dentistry has not been recognized because here, throughout history, dentistry during the Middle Ages and throughout the 19th century, dentistry was not a profession in itself. And often dental procedures were performed by barbers, hairdressers, or general physicians. Barbers usually limit their practice to extracting teeth. Đó, nguyên cái đoạn này luôn. Nó nói về cái ý mà bên dưới này ghi là dentistry has not been recognized as a trade on its own. Yes. People who cut hair could do simple dental procedures. Yeah. Đó, cái đoạn đó nó nói về cái ý mà có số 11 rồi đó. So 11 is F. 12. Before the people knew how to farm, they hadn't got problems with their teeth much. Trước khi con người ta biết cách để làm nông, họ đã không có những cái vấn đề nào với răng miệng của họ nhiều lắm. So 12 is B. Because they say that B. The incidence of tooth decay were low in pre-agricultural societies. So it means before people know how to farm, there were very little cases of tooth decay. Cái đoạn đầu tiên nó nói là trước những cái xã hội mà nông nghiệp á, thì là những cái trường hợp bị sâu răng ít lắm. Tức là trước khi con người ta biết cách làm nông, họ đã không có những vấn đề nào với cái răng họ nhiều lắm. So 12B, 12B. Okay. Alright, so let's come to 1.11. This is extra exercises, and 1.11 you are asked to fill in the gaps with the past perfect simple all of the verbs in brackets in a positive or negative. Cái bài mà 1.11 ở phần ý extra exercises này á, nó yêu cầu các bạn điền vào những cái khoảng trống với cái thì mà quá khứ hoàn thành đơn của những cái động từ trong ngoặc ở cái dạng mà chủ động, ở cái dạng mà tích cực hay là tiêu cực, tức là dạng mà khẳng định hay là dạng phủ định á. So positive or negative here means like, is it affirmative or is it negative, So this exercise talks about a person named Franz Liszt
which is one of the greatest pianists of all time. Cái bài này nói về cái người tên là Franz Liszt, là một trong những cái nghệ sĩ piano mà nổi tiếng nhất mọi thời đại luôn á. So let's go through it a little bit, okay, shall we? Okay, Franz Liszt was a Hungarian virtuoso pianist and composer who was born in 1811 and died in 1886. He had left. So number one is he had left a massive collection of compositions in many fields of music. So the fact that he had left, of course, he had to leave a massive collection of compositions before he died, right? Cái chuyện mà ông để lại một cái bộ sưu tập những cái bản sáng tác của ông nó phải để lại sau khi mà ông trước khi ông chết chứ đó các bạn. But number one, you can say he left a massive collection as well. You can use simple past because remember the past is the past, so you can use simple past as well. Cái số 1 này có thể dùng là had left, tại vì có thể nghĩ là kiểu giống như là ông để lại cái bộ sưu tập những cái bản sáng tác này trước khi ông chết, hoặc là có thể hiểu như là quá khứ thôi, mình dùng quá khứ đơn cũng được đó. So he left or he had left a massive collection of compositions in many fields of music. Massive collection of compositions in many fields of music. Franz Liszt đã là một thiên tài piano người Hungary và là một cái nhà sáng tác nhạc mà đã được sinh ra vào năm 1811 và chết vào năm 1886. Ông ta đã để lại một cái bộ sưu tập khủng lồ luôn, những cái bản sáng tác ở nhiều mảng âm nhạc. His touring life as a pianist had also been, number two is had also been extremely successful. So of course, he had to be successful in his touring life before he died, right? So you use past perfect tense in here. Or you can also say, his touring life as a pianist was also extremely successful because remember the past. Cái số 2 này cũng tương tự như vậy, nó có thể là had also been extremely successful hoặc là có thể là was also extremely successful. Tại vì quá khứ là quá khứ thôi, mình có thể dùng là hiện và quá khứ đơn cũng được, không thành vấn đề. So his touring life as a pianist had also been or was also extremely successful with more than 1,000 concerts being performed during his 30s and 40s. Cái cuộc đời đi diễn của ổng như là một người chơi nhạc piano á, cuộc đời đi diễn của ổng như một người chơi piano cũng đã cực kỳ thành công với hơn 1.000 cái buổi hòa nhạc được thực hiện trong những cái năm 30 và 40 tuổi của ổng. Number 3, Liszt had enjoyed his fame and success for many years, even after he stopped performing on stage. So basically, the act that Liszt enjoyed his fame and success, it happened before he stopped performing, right? So that's why number 3 is had enjoyed. Cái số 3 là had enjoyed. Tại vì có thể hiểu được một điều như là tại vì ổng đã hưởng thụ cái sự thành công và sự nổi tiếng đó, nó diễn ra trước cái hành động là ổng ngừng diễn trên sàn diễn. So number 3 is Liszt had enjoyed his fame and success for many years, even after he stopped performing on stage, and undoubtedly he had earned large amounts of money. So of course he had earned large amount of money happened before he stopped performing, right? Cái chuyện mà ổng đã kiếm được một lượng tiền lớn thì nó đã diễn ra trước khi mà ổng ngừng diễn, đúng không các bạn? Right. It was more than enough for him to give generously to support the poor, the sick, and the disaster-stricken people. Liszt cũng đã hưởng thụ cái sự nổi tiếng và thành công trong nhiều năm, dù rằng sau khi ổng ngừng cái chuyện diễn trên sàn diễn và không còn nghi ngờ gì nữa, ổng đã kiếm được một lượng tiền, những lượng tiền rất là lớn. Những lượng đó nó đã gọi là nhiều hơn cần thiết, more than enough, nhiều hơn cần thiết cho ông ta để mà ổng
cho một cách rất là tử tế, một cách rất là rộng lượng luôn. Ông đã cho tiền đó rất là rộng lượng để mà ủng hộ những người nghèo, người bị ốm, người bị bệnh và những người bị thiên tai đe dọa, bị ảnh hưởng bởi thiên tai, disaster stricken people. So stroke stricken. Okay. His generosity. Number 5 is had been known to many people, especially as he had donated so much to hospitals, music schools, and to charitable organizations. So basically, number 5 and 6, you can use simple past as well. So number 5 is his generosity is known because people know it, because his generosity cannot be known like an active sense, so his generosity was known to many people or had been known to many people. Cái chỗ số 5 là nó bắt buộc phải là dạng bị động, tại vì cái chuyện mà cái sự tử tế của ổng nó không thể nào tự biết được, nó phải được biết bởi nhiều người, nó phải mang nghĩa là bị động. Nhưng mà cái chỗ này là có thể dùng quá khứ đơn cũng được, không cần phải là had been known lắm. So number 6, especially as he had donated so much to hospital, music schools, and to charitable organizations. Number 6 can also be he donated, because I said the past. Quá khứ là quá khứ rồi, mình có thể dùng donated cho số 6 này cũng được. Cái sự tử tế của ổng đã được biết đến với nhiều người. Cái sự mà rộng lượng của ổng chứ đã được biết đến với nhiều người, đặc biệt là bởi vì ổng đã cống hiến, đã quyên góp được nhiều lắm luôn á cho những cái bệnh viện, những trường nhạc và với những tổ chức từ thiện. Number 7, list life hadn't always been or had not always been full of success and joy, as he lost his only 30-year-old son in 1859 and 26-year-old daughter in 1862. So the fact that his life had not always been full of success and joy, it happened before he lost his son and daughter, right? Cái sự thật đó là cái cuộc đời của ổng nó không luôn luôn đầy thành công và niềm vui, thì nó diễn ra trước cái chuyện ổng mất con, right các bạn? So this life had, number 7, had not always been, or hadn't always been, full of success and joy, as he lost his only 20-year-old son in 1859 and 26-year-old daughter in 1862. Cuộc đời của ông đã không có luôn luôn là đầy thành công và niềm vui khi mà ông đã mất cái đứa con trai duy nhất 20 tuổi vào năm 1859 và đứa con gái 26 tuổi vào năm 1862. Number 8 is this had caused him great sadness, and thus he retreated from fame to a solitary life. You can say that the fact that he retreated from fame, it happened after it caused him great sadness. So number 8, you can say this had caused him great sadness. But you can also use simple past here, because it caused him great sadness and then later he retreated from fame to a solitary life. Because you can use past simple here, because whatever happened first, you mentioned first in a past simple. Cái số 8 này có thể là dùng quá khứ đơn cũng được, cái kiểu giống như là cause him great sadness, xong nó dẫn đến chuyện là he retreated. Cái nào diễn ra trước, nó nói trước cũng được. Hoặc là số 8 này có thể là had caused, tại vì cái chuyện nó điều này gây ra cho ổng cái sự nỗi buồn lớn, nó diễn ra trước chuyện là ổng đã thoái lui về một cuộc sống mà tĩnh lặng. Alright, so điều này đã gây ra cho ông ta một cái nỗi buồn lớn, và vì thế ông ta mới retreat, giống như lùi lại khỏi cái sự nổi tiếng, đến một cái cuộc đời mà tĩnh lặng, đời một sống mình. Solitary life means like you live alone. His playing style could be described as romantic with an ability to raise the mood of audiences to an ecstasy, as testified by witnesses who had listened
to him playing, who had listened to him playing. Cái phong cách chơi nhạc của ông này có thể được miêu tả như là nó romantic, nó rất là lãng mạn, với một cái khả năng để mà nó tăng cái tâm trạng, để mà nó đưa cái tâm trạng của khán giả lên đến một cái sự mà ecstasy, là một cái sự mà vui sướng tột cùng luôn, cái ecstasy, như là có thể được testify, là được minh chứng, được người ta nói lại bởi những người mà chứng kiến, mà những người đã nghe ông ta chơi. So basically, of course, the witnesses had to listen to him playing before they testified, right? So number 5 is had listened. Số 9 nó phải là had listened, tại vì người ta đã nghe trước khi người ta testify lại. By 1842, his reputation had spread, because remember, spread is an irregular verb, right? Spread. Spread là một động từ bất quy tắc, cho nên là had spread. Số 10 này. Had already spread throughout Europe. And he also received an honorary doctorate in that same year. So, of course, reputation spread throughout Europe has to happen before he received an honorary doctorate, right? And also, look at this one. By 1842, it means that it counts all the years before 1842 until that point, 1842. So you have to use had spread here. Cái chỗ này 1842 nó có chữ by này các bạn. Cho đến 1842 tức là tính những cái năm trước đó cho đến cái thời điểm 1842 luôn. Mình phải sử dụng là had spread không? Và ngoài ra cái chuyện mà cái danh tiếng của ổng nó đã lan rộng xuyên suốt châu Âu, nó diễn ra trước cái chuyện ổng nhận được một cái gọi là bằng tiến sĩ danh dự trong cùng năm đó luôn. Okay. Alright, let's continue with 1.12. This exercise, you are asked to complete the report with the past simple, past perfect simple, or past past simple, present perfect simple, or past perfect simple of the verbs in brackets. Cái bài này nó yêu cầu các bạn hoàn thành cái bài báo cáo này với cái dạng quá khứ đơn nè, hiện tại hoàn thành đơn, hoặc là quá khứ hoàn thành đơn của những cái động từ trong ngoặc này. So this is a kind of diagram of how a bedroom looks like in 2018, 2020 and the present. Những cái hình vẽ này những hình vẽ của một cái phòng ngủ nó nhìn như thế nào vào năm 2018, 2020 và hiện tại. So you can see here, this is 2018. Window, study desk, chair, bed, and a sliding door. So it just slide, just like a door, a kind of door that slide. It doesn't open that way, but it just slide. Đó, cái cửa này là cửa lùa, giống kiểu mà nó slide, nó cửa lùa chứ không phải cửa đóng mở theo kiểu mà sập như bình thường. Nó cửa lùa, sliding door. Cái giường ngủ, cái ghế, bàn học và cửa sổ bình thường. So this is bedroom 2 years afterwards. 2 năm sau đó thì có gì? New office chair, yes, and then you have a bookcase. 2 năm sau thì nó ngoài mấy cái này thì nó sẽ còn có gì? Ghế văn phòng mới, có cái kệ sách. So at present, ở hiện tại thì có gì? So we have a bathroom installed here. Có một cái phòng tắm được lắp đặt đây. And no more sliding door, không còn cái sliding door này luôn, không còn cái cửa lùa này luôn. But you have a teleport device. Các bạn có một cái thiết bị dùng để viễn tải, dùng để bụp một phát biến từ nơi này đến nơi khác, nó gọi là công nghệ teleport á, công nghệ viễn tải, teleport device. Chưa vô máy tự nhiên từ tầng mấy chục xuống còn tầng trệt chẳng hạn, ngay lập tức luôn chẳng hạn. So if you get into a teleport device, you can get to anywhere you want within 1 second, or less than 1 second actually. And what else do you have? You have an ultra modern bed here instead of a normal bed. Thay vì cái giường ngủ bình thường, mình sẽ có một cái giường ngủ mà cực kỳ hiện đại.
And then instead of bookcase here, you have a convertible office table and chair with bookcase. Thay vì cái kệ sách bình thường mình sẽ có là cái bàn văn phòng mà có thể di chuyển, cái bàn văn phòng mà có thể chuyển đổi chức năng được, và cái ghế với cái bookcase nằm chung một cái luôn. So everything in one, convertible office table and chair with bookcase. But you see the window remain the same in the three pictures. Trong cả ba hình thì cái cửa sổ nó nhìn y chang thôi, các bạn cứ phải miêu tả như thế này. So look at this one here. You have 13 places to put in this sample answer. Trong cái câu trả lời mẫu này các bạn có đến 13 chỗ các bạn có thể điền vào. Remember, past simple, present perfect simple or past perfect simple. Okay, 3 thì đó các bạn. Alright, the plans show the contents of a bedroom at 3 different times. 2018, 2020 and the present. Cái mở bài nè, this is the opening. Những cái bản đồ, những cái hình vẽ này nó chỉ được cái thành phần, những thứ mà có trong một cái phòng ngủ ở 3 thời điểm khác nhau, là 3 cái này. Alright, so in 2018, this is something that happened in the past already. 2018 là diễn trong quá khứ rồi. So number one, it's there was a bed and a study desk with a chair in the room. Just simple past, you know. Because you're talking about the past now. Khi mình nói về quá khứ mình cứ dùng quá khứ đơn thế này thôi. Và năm 2018, there was, đã có một cái giường ngủ and a study desk. So actually number one I think is there were, because you're talking about 3 things there. So number one should be there were. Cái số 1 này nó phải là there were chứ, tại vì cái này mình đang nói về 3 thứ lận. So I think this is my mistake. I have to correct it. Chỗ này phải sửa lại. Were. So number one is there were a bed and a study desk with a chair in the room. Và năm 2018 đã có một cái phòng, một cái giường ngủ và một cái bàn học với một cái ghế trong phòng. A sliding door, number 2, is provided. A sliding door provided entry into the room, and a window let, because remember, let. It's basically let, it's what's it called? It's an irregular verb. Cái từ let nó là một cái động từ bất quy tắc, cho nên là let thôi. And a window let fresh air and sunlight in. Number 2 is provided and let. Một cái cửa lùa nó cung cấp cái sự đi vào, nó cung cấp cái đường đi vào cái phòng, và một cái cửa sổ nó để cho không khí trong lành và ánh sáng mặt trời đi vào. By 2020, so it means by 2020, it means you count the years or the time before 2020. So, but 2020 already passed already, so you have to use past perfect from this point on. Cho đến năm 2020, mà 2020 đó là một cái thì quá khứ rồi, thì mình tính tất cả những năm trước đó luôn, cho nên phải dùng chỗ này là past perfect không? Quá khứ hoàn thành không? By 2020, there, number 4 is there had been a change as a bookcase has been put, because put is a irregular verb as well, and a bookcase cannot put itself, right? So you have to say had been put. Put là động từ bất quy tắc này, và cái bookcase, cái kệ sách nó không có tự đặt được, nó phải là được đặt, phải dùng thể bị động. Number 5 is had been put in a corner of the room by the sliding door. So number 4, there had been a change. Cho đến năm 2020 đã có một sự thay đổi, bởi vì cái kệ sách nó đã được đặt vào cái cạnh của phòng, cái góc của phòng, cạnh cái cửa lùa. A new office chair had also been replaced by the old one, I think. Number 6, it's had also replaced the old one. Một cái ghế văn phòng mới cũng đã thay thế cái cũ, cái ghế cũ. So number 7, there had also been no change to the window and the door.
sorry, there had been no change, sorry, because there had also been no change to the window and the door. See, sometimes book has to be corrected as well, because sometimes I make mistakes when I write it too. Đôi khi mình viết sách mình cũng có phải phạm lỗi, nhiều khi edit mấy lần mà lúc mà làm video mới nhận ra có một vài lỗi nữa. So number 7 has also been no change to the window and the door. Cũng đã không có một sự thay đổi nào đối với cái cửa và cái cửa sổ. So at the present time, so now you talk about the present, right? Bây giờ nói về thời hiện đại này. At the present time, it appears that, có vẻ như rằng, the study desk and the office chair have been removed. So number 8 is have been removed. Because you're talking about the present now, and something that have happened in the past, and it affects the present right now. So you have to use present perfect tense. Mình đang nói về thời hiện tại và cái chuyện mà cái study desk và cái office chair nó bị lấy đi, nó diễn ra trong quá khứ và nó ảnh hưởng đến hiện tại luôn. Mình phải dùng là hiện tại hoàn thành đơn ở đây không? The study desk and the office chair have, because you're talking about two things, right? Nói về hai thứ số nhiều. You talk about two things, so plural. So the study desk and the office chair have been removed. Đã bị thay thế, đã bị lấy đi. And a new ultra modern bed has been placed in that spot. Has been placed in that spot, replacing the old one. Ở thời hiện tại có vẻ như rằng cái bàn học và cái ghế văn phòng nó đã bị remove, đã bị lấy đi rồi. Và một cái giường siêu hiện đại mới nó đã được đặt vào trong cái vị trí đó, thay thế cái cũ. The sliding door, of course the door cannot demolish itself. Cái cửa nó không có tự hủy nó được, cho nên nó phải dùng thể bị động. So you have to use passive form in here. The sliding door has also been demolished, I think. Sorry, has been demolished. Has been demolished. And a teleport device now provides entry into the room. Cái cửa lùa nó đã được đã bị hủy đi, đã bị phá đi, và một cái thiết bị viễn tải teleport bây giờ cung cấp cái sự đi vào cái phòng đó. Also a bathroom has been built. Cái phòng ngủ không có tự xây được. The bathroom cannot build itself, right? So has been built. The bathroom has been built in the left corner of the room. Một cái phòng ngủ cũng được xây dựng ở cái góc bên trái của căn phòng. Additionally, thêm vào đó, the previous bookcase has been changed. Has been changed because bookcase of course cannot change itself. So passive, dạng bị động, tại vì cái bookcase bản thân nó không có tự thay đổi được. Kệ sách nó không tự thay đổi được. The previous bookcase has been changed to a convertible office table and chair with a new bookcase. Thêm vào đó, cái kệ sách trước đây nó đã được thay đổi thành một cái bàn làm việc, chuyển đổi công năng với một cái ghế và một cái kệ sách mới. Alright, so 13 in summary, nhìn chung lại thì sao, tổng kết lại thì sao? It seems that, có vẻ dường như rằng, the bedroom 13 has been renovated quite often with new equipment since 2018 until the present day. So since 2018 until the present day, it's the past and it affects the present. So you have to use present perfect simple in number 13. Số 13 phải dùng là hiện tại hoàn thành đơn không? Tại vì từ năm 2018 cho đến thời hiện tại nó ảnh hưởng đến hiện tại, và trong quá khứ nó bắt đầu quá khứ và dẫn đến hiện tại. Phải dùng là has been renovated. Bedroom số ít là has been renovated. So bedroom is singular, so you have to use has been renovated. Nhìn chung có vẻ như rằng cái phòng ngủ đã được renovated là làm mới lại, đã được trang hoàng, làm mới lại, sơn sửa lại khá thường xuyên với thiết bị mới từ năm 2018 cho đến thời hiện tại ngày nay, cho đến cái thời ngày nay, cho đến cái ngày hôm nay.
Alright. Alright. So 1.13, you are asked to fill in the gaps with the past simple, past perfect simple, or past perfect continuous of the verbs in brackets. And you have a kind of speaking, this is like a kind of speaking test, and you are provided an answer, a sample answer, and you have to fill in about 28 of these blanks, of course. Đây là một cái bài mà nó là một cái chủ đề speaking, và các bạn được cho một cái sample answer, một cái câu trả lời mẫu như thế này. Các bạn phải điền vào cái khoảng trống này, 28 cái khoảng trống này. So 3 thì nha các bạn. Past simple, quá khứ đơn nè, past perfect simple, quá khứ hoàn thành đơn, hoặc là past perfect continuous, quá khứ hoàn thành tiếp diễn của những động từ trong ngoặc. And you have to describe a historical event that you are interested in. Các bạn phải miêu tả một cái sự kiện lịch sử mà các bạn hứng thú. You should say where the event occurred. Cái sự kiện diễn ra ở đâu vậy? Who were involved? Ai đã tham gia vào sự kiện đó? When it happened. Nó diễn ra vào lúc nào? Why you are interested in that event? Tại sao bạn lại hứng thú vào cái sự kiện đó? And how you feel about that event? Các bạn cảm thấy thế nào về cái sự kiện đó? Alright, so this one it's actually related to the topic of history. Cái bài nó liên quan đến cái chủ đề lịch sử, cho nên mình nghĩ là cái bài này cũng khá là quan trọng để các bạn nhớ, để các bạn có thể học nha các bạn. Kiến thức trong này đều là có thật hết á. So I think this topic is related to history and is very important for you to know. And the knowledge in these tests are real, basically realistic. Okay. There is a historical event that I am interested in. It's called the Battle of Stalingrad. Có một sự kiện lịch sử mà tôi hứng thú và nó gọi là cái trận chiến ở Stalingrad. It happened. Number one, it just simply it happened. Quá khứ đơn thôi. Kể chuyện mà you are talking about a past event, so it just happened. It happened in the Russian city of Stalingrad. Now it is called Volgograd. Cái trận chiến này nó diễn ra ở cái thành phố ở nước Nga tên là Stalingrad, bây giờ được gọi là Volgograd. The battle occurred from the 23rd of August 1942 to the 2nd of February 1943. It is one of my all-time favorite battles because of its sheer size, historical meaning as well as death toll. Cái trận chiến này nó diễn ra từ ngày 23 tháng 8 năm 42 cho đến ngày 2 tháng 2 năm 1943. Nó là một trong những cái trận chiến mà ưa thích nhất mọi thời đại của tôi, bởi vì cái kích cỡ khủng khiếp của nó, kích cỡ khổng lồ của nó, ý nghĩa lịch sử cũng như là cái số lượng người chết. Death toll is the number of people who died. Số lượng người chết. So the Axis force was composed. Number two is composed of many army groups from Germany, Romania, Hungary, Italy, and Croatia. Lực lượng của phe trục, phe trục, phe đồng minh các bạn. We have the Axis force, phe trục, phe đồng minh là the Allied. The Axis force was composed of phe trục, lực lượng của phe trục đã bao gồm là nhiều cái army groups, là những cái nhóm quân đội đến từ nước Đức, Romania, nước Hungary, nước Ý và Croatia. So when they invaded, number three is just invaded the Soviet Union in June 1941. The Soviets were caught off guard, or you can use number four is had been caught off guard, because the fact that they invaded happened after the Soviet was caught off guard, right? But when you talk about the past, you can just use simple past as well to mention the fact that which one happened first, you mention first. Số 4 có thể dùng quá khứ đơn để mà nói về sự kiện cái nào diễn ra trước, nói trước trong quá khứ, hoặc là dùng cái had been caught off guard, tại vì cái chuyện mà nó bị
bị động không dè chừng này nó diễn ra trước cái chuyện mà những cái army group của phe trục tấn công vào nước Nga, tấn công vào Liên bang Xô Viết. As their leader, Joseph Stalin had not prepared the country for such an invasion. So number 5, the fact that Joseph Stalin had not prepared the country for such an invasion, it happened before Soviet Union was invaded, right? Cái sự thật hiển nhiên là Joseph Stalin đã không có chuẩn bị đất nước cho một cái sự xâm lược như vậy, nó diễn ra trước cái chuyện mà bị xâm lược. Cho nên phải dùng là had not prepared, số 5. So when they invaded the Soviet Union in June 1941, the Soviets were caught or had been caught off guard, as their leader, Joseph Stalin, had not prepared the country for such an invasion. Khi mà họ, tức là quân đội phe trục nè, xâm lược Liên bang Xô Viết vào tháng 6 năm 1941, những người Xô Viết đã bị động, không có phòng thủ, were caught off guard hoặc là had been caught off guard. Bởi vì bị động vì sao? Vì lãnh đạo của họ là Joseph Stalin đã không có chuẩn bị đất nước cho một cái sự xâm lược như vậy. Therefore, Soviet losses during the first year of the war. So number 6 is I think number 6 were or had been, because losses here is plural, right? Số nhiều cho nên phải là were, or you can use had been immense. Because number 6 here, if you want us to tell a story, it just were, you know, simple past. But you can use had been immense before, because it talk about a story before something else happened. And number 7, cái số 7, cái số 6 có thể là were, thì đơn giản là quá khứ đơn thôi, nhưng mà có thể là had been immense nếu mà mình dùng cái đó để mình nói một cái gì đó trước khi nó xảy ra cái số 7 này. Vì thế, những sự mất mát của quân Xô Viết trong cái năm đầu tiên của cuộc chiến á, nó đã rất là to lớn luôn, immense luôn á. However, when the Axis forces managed to enter the industrial city of Stalingrad, I think 7, it's managed. They were met, or they had been met with fierce resistance. They were met, or they had been met with fierce resistance. So if they met fear resistance before they enter Stalingrad, you can use had been met, or if you can just use simple past as well. Cái số 8 là mình có thể dùng là had been met nếu mà cái chuyện mà quân phe trục đã bị gặp phải cái sự kháng cự rất là mạnh, nó diễn ra trước cái chuyện mà họ đi vào cái thành phố Stalingrad, thì mình có thể dùng là had been met ở số 8. Hoặc là số 8 có thể là they were met là được rồi, họ đã bị, nó chỉ là kể chuyện thôi cũng được. When the Axis forces managed to enter the industrial city of Stalingrad, they were met, or they had been met with fierce resistance, and their supply lines were stretched thin. Number 9 is had been stretched thin, because number 9 had been stretched thin because this one is a situation that happened before they reached Stalingrad even, so it happened for some time until that point. Cái chuyện mà cái đường mà tiếp tế lương thực, đường tiếp tế của những cái quân nhu yếu phẩm các thứ á, nó bị dàn ra rất là mỏng, nó diễn ra trong cái quá trình mà trước lúc mình đi đến Stalingrad luôn rồi. So số 9 là had been stretched thin. Tuy nhiên khi mà quân phe trục đã cố gắng mà thâm nhập vào được cái thành phố công nghiệp tên là Stalingrad, họ đã gặp phải cái sự kháng cự rất là fierce, rất là mạnh bạo, sự kháng cự rất là mạnh, và những cái đường tiếp tế của họ đã bị giãn ra rất là mỏng manh luôn. Cái dệt tiếp tế nó bị giãn ra. The Russian army had already suffered
catastrophic losses defending the surrounding regions before Stalingrad. So this one happened before Stalingrad. You have to use past perfect simple in here. Số 10 là nói về cái đã diễn ra trước cái Stalingrad này, mình phải dùng quá khứ hoàn thành đơn không? The Russian army had already suffered catastrophic losses defending the surrounding regions before Stalingrad, and their reinforcement had not arrived yet. See yet here? Thấy cái yet nào các bạn? Nó phải là quá khứ hoàn thành đơn đây không? You have to use 11 is hadn't arrived yet. Hadn't arrived yet. Or had not arrived yet. Because of this, the Axis had managed to control most of the city by the end of November 1941. See this one? Thấy này không các bạn? By the end of November 1941. So you count it all the time from when the Axis entered the city until November 1941. You have to use past perfect simple in here. Khi cho nó tính từ cái lúc mà xâm nhập vào Stalingrad cho đến cuối tháng 11 1941 luôn, phải dùng là quá khứ hoàn thành đơn số 12 này không? So 12 is had managed. So the Russian army had already suffered catastrophic losses defending surrounding regions before Stalingrad, and their reinforcement hadn't arrived yet. Because of this, the Axis had managed to control most of the city by the end of November 1941. Quân Nga lúc đó đã hứng chịu những cái sự mất mát rất là to lớn, rất là thảm họa luôn rồi, để defend, để mà phòng thủ những cái vùng xung quanh đó trước cái Stalingrad, và quân tiếp viện của họ lúc đó đã chưa có tới nữa, chưa có đến cái chỗ đó nữa. Bởi vì điều này, quân phe trục đã có thể cố gắng mà kiểm soát được phần đông cái thành phố này vào cuối tháng 11 1941. After 3 months of fighting, the Axis forces, so number 13 is had been able, because look at this one, after 3 months of fighting. It's a long time in the past, right? Một khoảng thời gian trong quá khứ, you see. So number 13 had been able. Số 13 phải là had been able, tại vì một khoảng thời gian quá khứ nè, 3 tháng nè. Had been able to control 90% of the city. Sau 3 tháng đánh nhau thì phe trục, những quân đội phe trục đã có thể kiểm soát được 90% thành phố đó rồi. However, due to the fact that the city had been bombed, I think number 14 is had been bombed. I think the right word is bombarded. Sorry. Number 14 should be bombarded. Cái số 14 nó phải là bombarded nha các bạn. Cái từ đúng của nó là phải là bombarded. Okay. So 15. Okay. I should move these things. Cái từ đúng của nó là bị bỏ bom, phải là bombarded. So the right word should be bombarded. Had been bombarded heavily by the German Air Force. Because this one happened before they were able to control the city, right? 90%. Cái điều mà cái thành phố nó bị đánh bom bởi lực lượng quân đội, lực lượng hàng không không quân của Đức, nó diễn ra trước cái chuyện mà quân Đức kiểm soát được thành phố. Quân đội trục có thể kiểm soát được thành phố. Cho nên 14 phải là had been bombarded. So number 15, there were thousands of hiding spots for Soviet snipers. 15, there were thousands of hiding spots for Soviet snipers. Số 15 nó chỉ đơn thuần là there were thousands of hiding spots for Soviet snipers thôi. Tại vì cái chuyện mà có hàng ngàn cái chỗ để ẩn nấp cho những xạ thủ của quân đội Xô Viết, nó diễn ra là do cái hệ quả của chuyện thành phố bị đánh bom nặng nề. Cho nên cái này phải là quá khứ đơn không? So 15 you should use simple past in here. Which made controlling and patrolling the captured city a very dangerous task.
sau 3 tháng trời. Tuy nhiên do sự thật hiển nhiên rằng thành phố đã bị bombarded, had been bombarded, thành phố đã bị đánh bom nặng nề bởi không quân Đức. There were thousands of hiding spots, đã có hàng ngàn những cái điểm, cái chỗ để mà trú ẩn cho những xạ thủ súng nhắm của Soviet, mà đã làm cho chuyện mà kiểm soát và đi tuần cái thành phố bị chiếm đóng này là một cái tác vụ rất là nguy hiểm. Muốn đi tuần và muốn kiểm soát nó cũng nguy hiểm lắm. So number 16, and that was, so 16 is just that was exactly what happened during the winter of 1942 and 1943. Số 17, 16 nó chỉ là kể chuyện thôi, quá khứ thôi. 16 and 17 just tell a story in the past, yeah. That was exactly what happened during the winter of 1942-43. As snipers from both sides, number 18 is had been hiding in bomb craters and destroyed buildings for many weeks. So for many weeks, you want to imply how long the action is. You have to use past perfect continuous, right? Số 18 nó muốn nhấn mạnh là khoảng thời gian lâu dài, bao nhiêu tuần, bao nhiêu lâu, cho nên phải dùng là quá khứ hoàn thành tiếp diễn không? Had been hiding. Had been hiding for many weeks. They had claimed the lives of many men. So here you want to imply the fact that how many times they have killed, how many people have killed, how many times, right? So you have to use past perfect simple in here. Số 19 này muốn nhấn mạnh là đã giống như là khẳng định là đã cướp đi mạng sống của nhiều người, tức là bao nhiêu lần, thì là bao nhiêu lần là phải dùng quá khứ hoàn thành đơn không? Số 19 này. And 20 is has halted. 20 is had halted their enemy advances multiple times. So multiple times again, how many times? You have to use past perfect simple. Nè, nhiều lần nè, số lần nè, phải dùng là quá khứ hoàn thành đơn đây không? So, and that was exactly what happened during the winter of 1942 to 1943. As snipers from both sides had been hiding in bomb craters and destroyed buildings for many weeks. They had claimed the lives of many men and had halted their enemy advances multiple times. Và đó cũng chính xác là điều đã diễn ra trong cái mùa đông 1942, 1943, khi mà những xạ thủ từ cả hai bên lúc đó đã và đang trốn ẩn nấp trong những cái hố bom và những tòa nhà bị tiêu hủy cho nhiều tuần. Họ đã khẳng định là họ đã cướp đi mạng sống của nhiều người, tức là bắn chết được nhiều người á. So they killed many people, và đã chặn đứng được cái sự tiến lên của kẻ thù nhiều lần. Okay, by January 1943, okay, just a moment. Alright, so by January 1943, the whole city had become, right? So had become a mass grave, not only from the bitter fighting. So by January 1943, of course, you want to count all the time from when the Axis forces entered Stalingrad until January 43, right? So you have to use past perfect simple. Chỗ này là tính cho đến cái tháng 1 năm 43, tức là tính từ lúc mà quân phe trục đi vào thành phố đó cho tới cái lúc tháng 1 năm 43, phải dùng quá khứ hoàn thành đơn không? By January 1943, the whole city had become a mass grave, not only from the bitter fighting for control, but also from the fact that the freezing winter had 22 is had been going on, I think. 22 is had been going on for 3 months. So this is how long, right? You have to use past perfect continuous. Số 22 phải dùng là dạng quá khứ hoàn thành tiếp diễn không? Tại vì nói về bao nhiêu lâu nè. For 3 months.
Vào tháng 1 năm 1943, nguyên cả thành phố đã trở thành một cái gọi là cái nghĩa địa khổng lồ luôn. Mass grave là một cái hố chôn người khổng lồ luôn á. Không chỉ từ cái chuyện mà đánh nhau trong một cái bitter fighting là đánh nhau mà đánh nhau mà đánh nhau một sống một còn luôn á, đánh nhau mà đánh cho nó chết thôi, bitter fighting á. Một cái sự đánh nhau để kiểm soát, nhưng mà cũng do một sự thật hiển nhiên rằng cái mùa đông mà băng đông cứng lạnh giá đó nó đã diễn ra trong 3 tháng trời liên tiếp luôn rồi. Finally, the German 6th Army, the one that for months, so here you want to focus on how long, right? So you have to use had fought. Số 23 là cho hàng nhiều tháng, nó muốn tập trung vào chuyện bao nhiêu lâu, phải dùng là had fought or had been fighting. Sorry, bao nhiêu lâu là had been fighting. Sorry, had been fighting for the one that had been fighting the Russians in Stalingrad for months. 24 is surrendered. Surrendered, just surrender because you're talking about a past situation. Mình nói về một cái sự kiện trong quá khứ thôi, nó chỉ là surrender thôi. On the 7th of January in 1943, because you're talking about just a past situation. In 24. Cuối cùng quân đội, nói chung là quân đội thứ 6 của nước Đức, cái quân đội mà đã và đang quánh những lính Nga ở Stalingrad hàng nhiều tháng, cũng đầu hàng vào ngày 7 tháng 1 năm 1943. Okay. The Battle of Stalingrad is remembered not only for its catastrophic death toll, but also for its historical meaning. After this major defeat, the Axis power, I think, had not been able to regain. So 25, it had not been able to, or hadn't been able to, or wasn't able to regain its initiative until their final defeat in 1945. You can say had not been able to, because this one happened before the defeat in 1945, right? But you can also use the simple past here. The Axis power was not able to regain. Cái số 25 này có thể nói là cái chuyện mà sức mạnh của phe trục đã không thể nào mà lấy lại được cái bàn đạp, cái gọi là cái sự mà chủ động á. Nó diễn ra trước cái chuyện mà bị thất bại hoàn toàn vào năm 45. Thì mình có thể dùng là had not been able to, nhưng mà có thể dùng cái chuyện quá khứ là was not able to cũng được. And the battle was a turning point, an important turning point of World War II. So 26 just was. Số 26 chỉ là was thôi, nó là một cái chuyện quá khứ. So let's say trận chiến Stalingrad được nhớ đến không chỉ bởi là cái số lượng người chết mà khổng lồ của nó, mà cũng bởi cái ý nghĩa lịch sử của nó. Sau cái sự đánh bại, sau một cái sự bại trận lớn này, sức mạnh của phe trục hoặc là bên phe trục đã không thể nào mà lấy lại được cái sự chủ động, cho đến khi mà cái sự mà thất bại hoàn toàn của họ vào năm 1945. Và trận chiến này đã là một cái điểm mà turning point, là cái điểm mà quay đầu, điểm mấu chốt quan trọng của Thế chiến thứ hai. Turning point giống cái điểm mà lúc đó nó đảo ngược tình thế. So the turning point is when the situation turns around. Khi mà tình huống nó turns around, nó đảo ngược lại. Okay. How I feel about the battle. Tôi cảm thấy thế nào về cái trận chiến này? It was epic. Kinh điển đấy. But I don't like the outcome so much. Nhưng mà tôi không thích cái kết quả lắm. As many lives could have been saved if Hitler had decided, or 27 is had decided to give up Stalingrad, and the German army could have starved the city like they had done previously with Leningrad. So 27, of course, he had to decide to give up before the battle began, right? And also 28, they did this one before Stalingrad, so you have to use
had done. Số 27, 28 phải dùng là dạng quá khứ hoàn thành đơn không? Tại vì cái chuyện Hitler quyết định là bỏ rơi Stalingrad là nó diễn ra trước cái chuyện Stalingrad nó bắt đầu luôn. Và 28 là chuyện họ đã làm trước đó với Leningrad. Thành phố này nó đã diễn ra trước cái trận Stalingrad luôn. Could have started the city like they had done previously with Leningrad, but then history is never perfect anyway. Tôi cảm thấy thế nào về cái trận chiến này, nó kinh điển đấy, nhưng mà tôi không thích những cái kết quả lắm, bởi vì nhiều mạng sống có thể đã được cứu nếu mà Hitler đã quyết định là bỏ Stalingrad đi, và quân đội Đức có thể đã giống bỏ đói cái thành phố đó luôn, giống như là kiểu mà bao vây và bỏ đói á. So could have starved, it means like they could have surrounded the city and starved it. Có thể là bao vây và bỏ đói cái thành phố đó, giống như là họ đã làm trước đó với thành phố Leningrad vậy. Nhưng mà sau đó thì lịch sử nó chưa bao giờ là hoàn hảo hết. Alright. Okay. Alright, so let's come to the last exercise here, bài cuối cùng nè. So 1.14, you have to fill in the gaps with verbs from the brackets in the present perfect, past simple, past perfect simple, or past perfect continuous tense. 4 loại thì khác nhau nha các bạn. 4 different type tenses. Okay. So this story talks about the Black Death and thieves' oil. You remember the Black Death is one of the worst pandemic in history, and it happened around the year about 14th century, year 1300 something. And a group of thieves that has the essential oil that is famous, it's called thieves' oil. It's still being sold these days and people still use it. Cái bài nó nói về cái trận dịch hạch cái chết đen nó diễn ra vào khoảng 1300 bao nhiêu á, thế kỷ 14, và những cái tinh dầu của những tên trộm nó gọi là thieves oil. Bây giờ người ta vẫn bán cái thieves oil này luôn nha các bạn. So number one, many people. Number one, it's have heard, sorry, because people is plural, people số nhiều, phải là have heard. Many people have heard of the Black Death, the plague, as one of the worst pandemic in human history. So why is have heard? Because this one is something that people have heard from the past until right now they still hear about it. Từ trong quá khứ cho đến tận bây giờ người ta vẫn còn nghe về cái chuyện này, cho nên phải là have heard. Many people have heard of the Black Death or the plague as one of the worst pandemics in human history. But there has been. Okay, sorry, explanation is plural here, so you have to use there have been. Cái chỗ explanation nó là số nhiều, phải dùng chữ have been. There have been no definitive explanations as to how and why it. Number 3, I think is it killed or had killed so many people by the end of the 14th century. Số 13 có thể là mình dùng chữ killed cũng được nữa, tại vì nó kể chuyện quá khứ thôi. Hoặc là had killed nếu mà mình muốn nói về cái chuyện mà từ lúc nó bắt đầu đại dịch cho đến lúc mà nó kết thúc đại dịch. So you can just say that okay, number 3 is killed because you talk about past event. But you can use had killed if you want to talk about the fact that from the beginning to the end of the 14th century, it had killed. But see, here they say by the end of the 14th century, so it's highly likely that you have to use had killed. Cái chỗ này có thể dùng killed hoặc là had killed cũng được. Nếu mình muốn kể chuyện thì là killed thôi. Còn nếu mà muốn nói về cái chuyện mà nó đã diễn ra một khoảng thời gian quá khứ nè, cho đến lúc cuối của thế kỷ 14 thì mình dùng had killed. Nhưng mà số 4 này, số 3 này thì là khả năng cao là had killed. Why it had killed so many people by the end of the 14th century? Nhiều người đã nghe về cái chết đen hay còn gọi là cơn đại dịch hạch đó, như là một trong những cái cơn đại dịch tệ nhất trong lịch sử loài người, tồi tệ nhất lịch sử loài người. Nhưng mà từ trước đến giờ đã chưa có một cái lời giải đáp nào chính xác, một lời giải đáp mà xác định nào như là tại sao và như thế nào mà nó đã giết được quá nhiều người
cho đến cái lúc mà cuối thế kỷ 14 như vậy. Actually, the Black Death killed like a third of the European population. Cái dịch hạch này nó giết đến 1/3 dân số của châu Âu hồi đó luôn, nó nhiều lắm luôn á. So the pandemic broke out in 1346. Just an event, chỉ là một sự kiện thôi. Broke out in 1346 and ended in 1353 with the death of approximately 75 to 200 million people around the regions of Europe, Asia and North Africa. Cái đại dịch, cái dịch bệnh này nó broke out, nó bùng nổ ra vào năm 1346 và nó ended, nó kết thúc vào năm 1353, khoảng 7 năm sau đó, với cái chết của xấp xỉ 75 đến 200 triệu người trên khắp những vùng từ châu Âu, châu Á đến vùng Bắc Phi. At that time, medical practices were primitive and people didn't have a good understanding of diseases and treatment, I think. Didn't have a good understanding of diseases and treatment. So basically, it's just telling story, chỉ là kể chuyện thôi. Ở thời đó, những phương pháp thực hành về y khoa nó đã rất là nguyên thủy, primitive, giống kiểu mà nó rất là nguyên thủy, rất là thô sơ, và con người ta đã không có một cái sự hiểu tốt về các loại bệnh và cách chữa trị. Therefore, the death toll was incredibly high. I think was or had been incredibly high. If you want to say that the death toll happened since the beginning to the end of the pandemic, you can use had been. But here you can say was as well. Số 8 có thể là was hoặc là had been. Nếu mà muốn kể chuyện thì là was thôi. Còn nếu mà muốn nói về cái chuyện từ lúc đầu, lúc cuối dịch bệnh á, cái khoảng thời gian đó thì là had been. The death toll had been or was incredibly high. Vì thế cái tỷ lệ tử, số lượng người chết là cực kỳ là cao. Also the houses and families that were affected, I think were affected by or had been affected by the plague. Number 10 is had also been robbed by thieves on several occasions. So here several occasion means several times. How many times, right? So you must use had also been robbed. Chỗ này nó đánh vào cái chuyện bao nhiêu lần nè, trong nhiều dịp là bao nhiêu lần nè, phải dùng là quá khứ hoàn thành đơn không? Had also been robbed by thieves. But number 9 you can say the houses and family that were affected. Số nhiều nè, plural, see? That were affected. Những cái nhà và những gia đình mà đã bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh. Or you can say that the houses and family that had been affected by the plague. As well, because it goes together with number 10 on several occasions, you know. Cái số 9, số 10 nó giống đi cùng nhau nè, nó đều là bị ảnh hưởng mà cũng bị cướp nhiều lần, nó đi cùng với nhau về cái thì này. Including 4 thieves that had never contracted the plague. So number 11, it had never contracted the plague because on several occasions they had never contracted the plague. So this is how many times. Xong bao nhiêu lần nó cướp mà nó không bị dính dịch bệnh gì hết. Có thể dùng là had never contracted the plague. So there had to be a secret to their immunity to the disease. So you can say that on several occasions, this is how many times. And the thieves had never contracted the plague, you know. Okay. Vì cũng sao những cái nhà và những gia đình mà đã bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh cũng đã bị cướp bởi những tên cướp, cũng bị cướp bởi những cái tên trộm, bị trộm bởi những tên trộm trong nhiều dịp, bao gồm 4 cái tên cướp mà đã chưa bao giờ là nó bị dính dịch bệnh hết, cho nên nó phải có một cái bí quyết, một cái bí mật nào đó cho cái sự miễn nhiễm của chúng với cái bệnh này, với cái bệnh. So eventually they
were captured. So source 12 is they were captured. Just telling a story, kể chuyện thôi. Eventually they were captured. Cuối cùng thì chúng cũng bị bắt giữ. And at the trial, và ở cái phiên tòa xử, the judge said that he would spare them the punishment of being burned alive for their crime if they shared their secret. 13 it's said, yeah, were captured. Cuối cùng thì chúng cũng bị bắt giữ, và ở phiên xử, cái người thẩm phán đã nói rằng ông này sẽ tha chúng cái hình phạt là bị giống như là bị xử là đốt cháy cho chết luôn, bị giống như bị đốt sống luôn á, bị đốt cháy cho chết cho sống luôn á, bởi vì những cái tội danh của chúng. Nếu mà chúng chia sẻ cái bí quyết này thì được tha, không có bị thiêu sống. The thieves then confessed that they, so 14 confessed that they were or had been. Số 15 là were or had been. Number 15 it's so number 15 they were or they had been perfume or spice merchants. So basically they were perfume and spice merchant before become thieves, right? You can use 15 is they had been. Cái chuyện mà chúng đã trở thành những cái người chúng trở thành người bán hương liệu và nước hoa, nó là cái chuyện xảy ra trước khi chúng trở thành tên trộm. Cho nên có thể là 15 là had been, hoặc là were cũng được kể chuyện được, like you can use were as well. But they hadn't been able to make a living. 16 is hadn't been able or had been unable to, có thể là hadn't been able to hoặc là had been unable to make a living ever since the plague broke out. So the plague broke out first and then they hadn't been able to make a living, or they had been unable to make a living. Cái dịch bệnh diễn ra trước, sau đó chúng mới không thể nào mà kiếm sống được. Ok, những tên trộm sau đó confess, sau đó mới thú nhận rằng chúng đã là những cái người mà bán hương liệu và chúng là những người bán hương liệu và bán nước hoa, nhưng mà đã không thể nào kiếm sống được từ khi mà cái dịch bệnh nó bùng nổ ra. So 18 they saw, I think number 18 is they had also seen many rich people had died, and so they decided to rob the dead. So the fact that they decided, 19 is decided or had decided. Số 19 có thể là kể chuyện là decided thôi. Nó diễn ra trước cái hành động là nó diễn ra sau cái hành động là chúng nhìn thấy nhiều người giàu có đã chết thì sau đó mới quyết định. Đến 18 có thể they had also seen that many rich people had died, so they decided or they had decided to rob the dead. Chúng cũng nhìn thấy rằng nhiều người giàu có đã chết và vì thế chúng quyết định là cướp những người đã chết, cướp của những người đã chết. So number 18 can be they also saw that. You can say 18 and they also saw that as well. And then they decided to rob the dead because you can use simple past to talk about things that happen in chronological order, remember? Mình có thể nói theo trật tự thời gian, cái nào diễn ra trước nói trước, theo kiểu quá khứ đơn cũng được. Cho nên số 18 là they also saw hoặc là they had also seen cũng được. 19 là decided hoặc là had decided cũng được. However, as the corpses were highly contagious, so 20 it's were, the corpses were highly contagious. To prevent getting sick, the thieves I think blended and used. 21 it's because you want to emphasize the verb blend and use in this case. They use what? They blend what? So you use a past perfect continuous in this case to emphasize the action
Cái chỗ này nó muốn nhấn mạnh cái hành động là nó trộn và nó sử dụng cái gì. Muốn nhấn mạnh hành động cho nên có thể sử dụng là quá khứ hoàn thành tiếp diễn ở đây. The thief had been blending. I think had been blending and using cloves, eucalyptus, lemon, rosemary, and cinnamon all over their own bodies whenever committing crimes. But you can also use simple past here as well, because just talking about things in the past. Nói chuyện quá khứ có thể dùng quá khứ đơn đây cũng được, đâu sao đâu. The thieves blended and used, you can say that. Clove, eucalyptus, lemon, rosemary, and cinnamon all over their bodies whenever committing crimes. Tuy nhiên bởi vì những cái xác chết nó đã cực kỳ, nó có mang tính lây nhiễm cao, để mà phòng tránh cái chuyện bị bệnh, những tên trộm đã trộn lẫn và sử dụng cloves là đinh hương nè, eucalyptus là cây, cái cây gì quên mất tiêu, cái cây mà có cái mùi của dầu bà đẻ, cái cây gì mà cây eucalyptus là cây gì, I don't remember the Vietnamese name anyway. Cloves, cây đinh hương, cây eucalyptus, cây chanh, cây hương thảo, rosemary, và cinnamon là cái cây quế. Trên khắp cái thân thể chúng luôn, bất cứ khi nào mà chúng phạm tội chúng đều làm như vậy. Alright, so the judge kept his promise. So try to just talk about a story. So kept, share, and hung hanged. Mấy cái này nó chỉ là kể chuyện thôi, cho nên cứ dùng quá khứ đơn là được. The judge kept his promise not to burn the thieves alive, and he shared this secret with his peers. However, he hung, I think. So 24 is he hung or he hanged the thieves for their crime instead. Nó giống như là kiểu mà kể ra cái nào xảy ra trước, diễn ra trước vậy đó. So chronological order. They kept his promise, he shared his secret, and then he hanged the thief. 3 điều diễn ra theo trật tự thời gian. Chronological order. Which one happened first? You mentioned first. The judge kept his promise not to burn the thieves alive, and he shared this secret with his peers. However, he hung or he hanged the thieves for their crime instead. Cái ông thẩm phán đã giữ lời hứa của ông, không có thiêu sống những tên trộm này, và ông mới chia sẻ cái bí quyết, cái bí mật này cùng với những người đồng trang lứa của ông. Tuy nhiên, ông này đã treo cổ những tên trộm này vì cái tội ác của chúng. Thay vì đó là ông treo cổ chứ không có thiêu sống. Wow, this is like funny story, yeah. Alright. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh đó, để mà các bạn sẽ được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.